Peter Attia là một này, Huberman Lab là hai này, Brian Johnson không nói làm gì, ông đấy thì hơi quái rồi. Bác sĩ nói sau 30 chức năng hô hấp cũng suy giảm. Thì tại sao là con số 30? Thì khi mà chơi thể thao thì nó giúp cho cái việc nó kéo dài hơn. Bởi vì một thứ đó là khi tất cả mọi thứ đó xuống á, là một chức năng nó xuống, đó ti thể. Ngoài ra thì nó có một cái định nghĩa khá nổi tiếng gọi là autophagy, là sự đào thải độc tái tạo của tự tạo của tế bào. Thế như lần trước là Long với anh đã nói rất nhiều về vấn đề là dinh dưỡng này và giảm cân. Thế thì hôm nay mình sẽ nói thêm sang một cái đề tài có thể là rất mới đối với Việt Nam mình mà bây giờ là đang trend của thế giới. Thế thì cái đề tài đấy tên là longevity. Thế thì theo Long hiểu về longevity là như thế nào? Ok, với em longevity thì em cũng mới tiếp cận gần đây thôi. Thì rất là may mắn là tháng 10 tới em sẽ đi tham gia cái hội longevity thế giới tại Đức ở Berlin. Thì đơn giản longevity mọi người đều sẽ hiểu rằng là ok, nó là sống lâu. Nhưng mà sống lâu phải là chất lượng. Có nghĩa là sức khỏe. Ví dụ chẳng hạn như là chúng ta sống đến 60 tuổi. Chúng ta vẫn có những hoạt động như người mà 20 30 tuổi, có thể chạy bộ, vận đạp xe, có thể chất lượng cuộc sống tốt như cái điểm mà từ 60 đổ lại. Nhưng mà từ 60 đến khi chúng ta chết, cho là 90 đi, thì 30 đó chúng ta không gắn với những cái thứ như là thuốc, đúng rồi là bệnh tật, bệnh viện, không đi lại được và các bệnh lý đi kèm theo, và chúng ta đang sống với 30 năm lo sợ. Đúng rồi. Thì em nghĩ longevity là một cái khái niệm, đó là gì? Chúng ta sống lâu và sống có chất lượng. Anh xin ngắt cái cây là có một cái ví dụ này rất đơn giản mà có khi mọi người đều biết được nhé, là nhà mình có người già ông bà mà bắt đầu từ 70 đi, tôi nói 70 trở lên, rối loạn tiền đình này, Đúng rồi, đi đứng không được này, ngại đi đứng, tức ở nhà cả ngày, dễ gãy xương này, dễ gãy xương đấy, hầu như không nói đến hoạt động thể thao mà hầu như không vận động nữa. Thế thì đấy là sống và có thể sống đến 80, 85, 90 lại gọi là sống thọ. Thế nhưng mà cái giá trị cuộc sống từ năm 70 đến năm 90 đấy nó không thể bằng từ lúc là 20 đến 40 được. Chưa kể là Alzheimer, lãng tai, rồi là đi đứng không, và đặc biệt là bị lạc. Rất nhiều gia đình đi tìm kiếm ông bà bị đi lạc. Tại vì đi đến đó thì không nhớ đường đi về. Rồi, thì em có một người bác rất là thân, đó là bác Vũ Công Lập. Thì bác ấy nói rằng là Long ơi, bác năm nay bác 75 rồi. Thế ai chăm sóc bác bây giờ? Thế hỏi chăm sóc là như nào bác? Thế ai chăm sóc giấc ngủ cho bác? Ai chăm sóc chế độ ăn cho bác? Ở Việt Nam không có hội đó. Hội cựu chiến binh thì không thể rồi. Vậy thì đây chúng ta cần có một khái niệm mới, đó chính là longevity. Và rất là may mắn là cái đợt Đức này nè, em cũng đi cùng với bác đó, để tiếp cận những cái mới. Và chính em cũng may mắn là có những cái hiệp đồng nhất định trong cái gì em đang làm. Thế để anh connect em với một vài bạn là chuyên gia của longevity của Đức nữa. Dạ, hay quá anh. Thì đấy nhá, thì cái mục đích của mình là làm sao sống thọ thì là một chuyện, thế nhưng mà làm sao trong những cái năm cuối đời đấy mà một cái chất lượng sống của mình đẩy cao càng tốt. Và cái đặc biệt của nó ấy, là cái quá trình đấy bắt đầu ngay từ bây giờ. Bất kể là bây giờ bạn 20, bạn 25, 30, 40 thì không có lúc nào là quá muộn cả, mà càng sớm thì càng tốt. Thế thì longevity nó chia thành rất là nhiều lĩnh vực. Lĩnh vực dinh dưỡng, lĩnh vực thể dục thể thao, lĩnh vực ngủ, mental health, và cả những cái gọi là những cái cách điều trị hay là cách tập luyện đặc biệt, therapy, trị liệu, đặc biệt đấy. Thế thì bây giờ mình đi về dinh dưỡng trước nhá. Ngoài cái việc là béo phì này, thế ngoài ra thì nó có một cái định nghĩa khá nổi tiếng gọi là autophagy, là sự đào thải độc tái tạo của tự tạo của tế bào. Thế thì nhiều người thì có thể biết qua cái đấy là intermittent diet, tức là kiểu nhịn ăn gián đoạn. Nhịn ăn gián đoạn đấy, 16 tiếng nhịn ăn, còn ăn vòng trong 8 tiếng. Thế thì suy nghĩ của Long về cái vấn đề dinh dưỡng đấy như nào? Ok, thì đầu tiên em nói về longevity một tí lại. Có nghĩa là ví dụ như mọi người đều nghĩ là đến 100 tuổi là tôi đã shut out rồi. Nhưng mà thực ra ở trên thế giới người ta đưa được khái niệm có thể đến sống đến 130. Và thế giới đang đi theo cái đó, đang đua theo cái đó. Thì cái đó là em rất thích. Có thể là ok, maybe là chúng ta vượt qua cái điểm là ok, trước đây là 60, 70 chúng ta cảm thấy chúng ta shut out rồi, nhưng mà bây giờ là nếu 100 chúng ta chưa shut out thì quá tuyệt vời và chúng ta rất là minh mẫn chẳng hạn. Thì chính vì thế em cảm thấy là đó là một khái niệm mới và em đi theo nó. Thì bây giờ chúng ta nói về cái chuyện là ok, đầu tiên nó là về diet, một chế độ ăn. Thì một chế độ ăn thì đầu tiên là cái autophagy đó nó chỉ tập trung vào AF thôi. Nhưng với cá nhân em nghĩ là như này, nó sẽ nhiều các nhóm chế độ ăn hơn. Gần đây rất là nổi tiếng với cuốn sách tên là Lifespan. Cái tác giả nói rằng là cái việc mà chúng ta nạp nhiều chế độ ăn nhiều glucose này, rồi là một chế độ ăn nhiều những cái gọi là chất tự do, làm cơ thể chúng ta gây viêm, nó làm cho chúng ta bị sử dụng quá nhiều cái năng lượng. Ví dụ chẳng hạn sử dụng chế độ ăn nhiều glucose sẽ sử dụng rất nhiều cái gọi là NAD, nicotinamide, adenosine, dinucleotide.
thì cái đó là một trong những cái thành phần nó tham gia rất nhiều các cái phản ứng chuyển hóa trong cơ thể, nó là gọi là coenzyme. Vậy thì chúng ta tưởng tượng IF, cơ chế nó như vậy. IF là cái thứ mà nó giúp cho cái việc mà chúng ta sử dụng NAD nó ít hẳn đi, có nghĩa là do IF tiết là kiệm intermittent fasting. fasting nhá, là Đó, dạ, giai đoạn. nhịn ăn giai đoạn. Thì có nghĩa là chúng ta sử dụng năng lượng nó triệt để là một cái, thứ hai là cái tế bào nó sẽ được, hoạt động tốt hơn, nó tự sửa chữa tốt hơn. Thì cái việc tự sửa chữa đó chúng ta hình dung là giống như là cơ thể chúng ta được rest vậy đó. Đó, và nó ví dụ chẳng hạn như là anh ăn nhiều đường quá, thì cơ thể nó dư thừa nó chuyển thành glycogen, và glycogen chỉ tại gan nó có một mức độ nhất định thôi, có một cái size nhất định thôi thì nó dư thừa lại tiếp tục thành mỡ. Vậy khi cơ thể nó lắng động những cái nhóm đó thì cơ thể nó không tốt. IF nó giúp chúng ta nhận lại cái tín hiệu của cơ thể đúng đắn hơn. Thì em nghĩ là đó là một trong những cái rất hay, và em cũng áp dụng IF cho những bạn học viên của em. Và cơ bản em cũng IF, ví dụ sáng nay là hoàn toàn em chưa ăn này, em hoàn toàn em chỉ uống một ly cà phê Arabica thôi, nhận lợi ích của nó là CGA, acid organic, chất chống oxy hóa. Thì em nghĩ là IF là một trong những cái mà mọi người có thể nghĩ nó về longevity, chứ đừng nghĩ nó chỉ thông thường là ok bạn IF đi lấy sức khỏe này cái kia. Họ nghĩ là chỉ giảm cân thôi. Đúng rồi, cái đó, cái từ đó là cái từ không nên được sử dụng cho IF. Tại vì chúng ta có rất nhiều chiến lược để giảm cân chứ không chỉ là IF. Đúng rồi. Nhưng mà IF là bạn phải có chiến lược để bạn hiểu được về longevity. Thì cái này là một cái khái niệm hoàn toàn mới để mọi người tiếp cận. Có thể là 16/8 đúng không? 18/6, 20/4, và có những người đã thực hiện nhịn ăn rất long. Có những em đã chứng thấy là một người 15 ngày. Rất bất ngờ 15 ngày họ chỉ tập trung vào nước thôi và thiền định. Có một cái study của Mỹ về IF mà họ nhịn ăn 30 ngày. Đó, 30 ngày đến 1 tháng ấy. 30 ngày. Vâng. Thế mà ngạc nhiên là cơ thể vẫn trụ được, chỉ uống nước thôi, 30 ngày. Đúng rồi, tại vì thực ra bản chất như anh có thể quan sát đây, chúng ta sẽ hiểu về câu chuyện hoạt động tế bào. Nếu em có thể thấy là những người chơi thể thao mà chơi theo chuyên nghiệp á, họ sẽ cảm thấy già hơn người bình thường. Họ tập nhiều hơn, luyện nhiều hơn. Thì cái quá trình mà chúng ta tập luyện nhiều hơn đó thì cái ti thể làm việc rất là nhiều. ADA, NAD cũng sử dụng nhiều. Đó, và anh thấy gần đây người ta dùng NMN rất là nhiều. NMN là một trong những nguyên liệu để tổng hợp NAD, thì nó lại là cái câu chuyện tiêu dùng rất là nhiều. Và không có cơ sở để nó phục hồi. Thì tương tự như vậy. Thì khi mà anh để cơ thể ở trạng thái là nó autophagy á, thì tế bào nó tự sửa chữa và nó cân bằng lại, nó giúp cho cái việc mà nó không có tham gia chuyển hóa quá nhiều. Thì đó là một cái trạng thái là cơ thể cái tế bào được bảo dưỡng. Vậy thì đặt câu hỏi là cái autophagy đó giúp cho tế bào được bảo dưỡng. Giống như chúng ta giống như cái video cái việc mà anh chia sẻ với em về cái ví dụ cái chiếc xe đó. Tiêu dùng chạy nhiều nó mòn thôi chứ cái gì đâu. Đúng rồi. Thì cái tương tự cái bảo dưỡng là như vậy. Là chúng ta tra nhớt, tra dầu vô cho những cái điều đó. Thì trong cơ thể chúng ta cái việc hoạt động nó sẽ có rất nhiều nhóm. Một trong những cái em thích của IF đó là em lắng nghe được cơ thể của em. Lúc nào đói thì tôi mới ăn, lúc nào không đói. Và rất nhiều người họ nhịn ăn giai đoạn đầu họ sẽ không cảm thấy được, họ sẽ cảm thấy mệt vì cái cơn đói đó. Đúng rồi. Họ bị cơn đói duy nhất cái kiểm soát đó thôi. Nhưng mà chúng ta hoàn toàn có thể kiểm soát khi chúng ta hiểu sâu vào IF để chúng ta gọi là thực hiện các việc autophagy nó phù hợp. Đó là gì? Chẳng hạn như cà phê vẫn có thể dùng. Đó, cà phê vẫn có thể dùng tại vì cà phê nó sẽ giảm được cái việc là chúng ta làm cơn đói trở lại. Thì em vẫn áp dụng chiến lược là dùng cà phê loãng, là cà phê ủ lạnh cold brew đi để cho cái học viên mình dùng. Và em cũng dùng cái đó luôn. Và đến giờ này hôm bây giờ là khoảng 11 giờ nhưng em vẫn không đói. Đó là lý do. Và đến 2 giờ em mới đói chẳng hạn thì em mới thì lúc lại mới ăn. Đúng rồi, em mới ăn. Thế thì em ăn là có theo giờ nhất định không, hay là cứ lúc nào đói thì em cảm thấy đói là em ăn và ăn vừa phải? Cái việc mà ăn vừa phải nó rất quan trọng, liên quan đến cái việc đó là khi ăn vừa phải nó liên quan đến cái bụng của mình. Tại sao nhiều người dạ dày họ ăn họ không có thể kiểm soát được cái miệng của họ, bởi vì họ không cảm thấy được cảm giác no. Đúng Và rồi. no thì nó đến từ hai cái, một cái đói đến từ ghrelin, đến từ dạ dày. Khi dạ dày co bóp thì ghrelin tiết ra, và từ somas của mình nó làm ra ghrelin và báo hiệu nó đói. No thì đến từ adipose, từ tế bào mỡ. Vậy thì cái việc mà tế bào mỡ bạn nhiều hay ít á, nó liên quan đến cái việc cảm giác no của bạn. Thì em là một người tập luyện thể thao mà, nên cái cảm giác no đó của em rất là rất là nhạy. Đó nên là em sẽ ăn no vừa phải. Và anh có thể là người Nhật, tại sao họ lại ăn, anh biết họ có một cái gác đũa không? Cái gác đũa đó chính là để họ tỉnh thức trong cái gì họ ăn. Họ đặt xuống, và anh để ý coi nếu mà một cái đũa, một cái chén ấy không được đặt thì anh sẽ ăn liên tục. Nhưng anh đặt xuống thì anh có thời gian ngừng, đúng không? Ở đây khoa học ăn cho người Nhật, chúng ta quan sát họ ăn, chúng ta thấy rất rõ điều đó. Anh thấy cái văn hóa người Nhật rất là hay, tức là họ ăn không bao giờ họ ăn để no kễnh ra. Đúng rồi, và mỗi thứ nó một chút. Mỗi thứ một chút. Khi hết thì họ bưng ra thôi. Mà rất là tinh tế. Và chén họ cũng bé. Thì đấy là một trong những cái lý do mà rất rõ. Và nếu em quan sát được những cái chế độ ăn đó, anh thấy là khoa học trong chế độ ăn rất quan trọng. Thì ngay cả IF phải có chiến lược. Ví dụ không phải là mình nhịn ăn xong mình ăn cái gì cũng được, ăn tè lét cũng đúng. Mình phải ăn lại cái nhóm chất oxy hóa. Em nói người Nhật anh mới thấy hay, anh nghĩ là chắc anh phải research xem có phải là trong tất cả các nước phát triển thì Nhật có vẻ là nước tỷ lệ béo phì thấp nhất. Thì có phải xem lại xem. Anh có cảm giác là thế. Nhật cũng vậy, và anh để ý coi bữa ăn là chúng ta ăn một lần.
nên là ở Nhật họ có gác đũa rất tinh tế, chỉ có chắc văn hóa Nhật mới gác đũa thôi. Các bà anh em ăn xong gác đũa thì rõ ràng phải ăn chậm lại chứ. Thì ăn chậm lại thì có một cái từ trong cái người ta gọi là eating mindfulness, ăn tỉnh thức, ăn chánh niệm. Và ăn chánh niệm là như này, khi người ta nhai á, người ta thiền được nhai luôn. Là lúc đó là cái em biết rồi, người ta bảo nhai chậm no lâu, là Đúng rồi. người Việt hay nói, nhưng mà đối với nhai đó trong mindfulness á, là chúng ta cảm nhận chế độ ăn. Và lúc đó là nó đúng đắn với mặt nhận tín hiệu. Lửa nhận tín hiệu đó là thực phẩm và chúng ta nuốt nó, tiết nước bọt nuốt nó và nó quá trình tiêu hóa của nó. Ví dụ nước bọt, trong nước bọt có amylase thì nó sẽ tiêu hóa thực phẩm của mình. Và khi mình nhai như vậy thì cái áp lực tiêu hóa cho dạ dày nó ít hơn. Nó phải tiêu hóa ở khoang miệng rồi. Đấy là một trong những cái cơ bản thôi. Đó nên là chỉ cần là chúng ta thay đổi một chút xíu về mặt tín hiệu thôi. Thì ngay cả cái việc mà chúng ta thực hiện IF cũng vậy. Các bạn phải quan sát tín hiệu đó mới là quan trọng. Thế thì đấy là về vấn đề dinh dưỡng nhé. Vâng. Còn thêm về dinh dưỡng nữa là về vấn đề bổ sung thực phẩm chức năng. Thì như bản thân của anh thì anh có 3 loại thực phẩm chức năng mà anh dùng một cách cơ bản. Vâng. Và cũng là liều cao omega 3 này. Rồi. Omega 3 là giảm cholesterol và làm tăng cái sự minh mẫn trong não này. Rồi, em hiểu. Anh uống magie này. Anh để ý là từ ngày hồi trước anh tập thể thao thì có thể hay bị chuột rút, từ ngày uống magie là hết. Vâng. Xong và cái nữa là vitamin C và kẽm để tăng cường cái sức đề kháng. Thì đấy là những cái mà anh có nghiên cứu và anh ngộ ra là anh thấy là nó giúp đối với bản thân mình. Thế còn như em hoặc là cho bản thân em hoặc là em để ý các bạn mà em tập luyện cho ấy, thì em có cho các bạn dùng thực phẩm chức năng nào không? OK, cái thực phẩm chức năng thì gọi là supplement. Supplement. Thì thực ra có supplement nó có nhiều cái thực phẩm chức năng là gọi là functional supplement. Đúng rồi. Còn kia là food supplement. Thực phẩm bổ sung. Thì em cho người ta dùng thực phẩm bổ sung. Thì bổ sung là như này, bổ sung là có nghĩa là trong chế độ ăn thiếu hoặc bạn tiêu dùng quá nhiều. Thiếu hoặc tiêu dùng quá nhiều. Có nghĩa là bạn ăn không đủ mà chúng ta cần hoạt động nhiều hơn. Thì rõ ràng những bạn mà để mà đạt hiệu quả trong giảm béo chẳng hạn thì bạn sẽ nạp nhiều hơn. Hoặc bây giờ tôi nói về longevity đi. Chúng ta muốn cơ thể chúng ta ví dụ sau 40 có một cái câu chuyện như này, sau bắt đầu từ 20 đến 40 thì cơ thể chúng ta bắt đầu giảm cái lượng NAD lại. Và 40 là sốc nhất, giảm sâu nhất. Vậy thì 40 là cái anh có thể cảm nhận là lúc 40 là cái thời điểm đó chúng ta gặp đủ thứ chuyện. Từ việc tài chính liên quan đến con cái mọi thứ của chúng ta bị set out về đó. Thì cái điểm đó chúng ta cần phải giữ được cái sức khỏe cơ thể. Thì cái thời điểm đó NAD chúng ta phải nạp vào. Thì rất nhiều người đang dùng NMN chẳng hạn. Và NMN đó chúng ta phải dùng cái loại gì để nó tổng hợp thành NAD. Nhưng mà cấu trúc NAD đó nó phải dành cho hiệu hoạt động gì. Chẳng hạn như là hay là tập HIIT, và em nói về tập luyện một tí. HIIT liên quan đến supplement chỗ nào. Ví dụ anh nạp NMN nhưng mà anh phải tập HIIT vô thì cả hai quá trình nó đều hiệp đồng để tạo ra NAD. Đó, ví dụ như vậy. Còn anh đang dùng, ví dụ như dùng magie, vitamin C, anh dùng omega 3. Thì tất cả những cái đó nó tham gia cho hoạt động của anh, cá nhân anh, đó là Đúng rồi. anh chơi thể thao vân vân. Mình làm việc đầu óc nhiều. Chính xác, magie thì nó liên quan đến nervous, liên quan đến thần kinh. Đúng rồi. Nervous system. Thì như em nhé, thì em dùng em còn dùng sâu hơn. Em còn dùng sâu hơn, ví dụ chẳng hạn như magie đúng không? Nó chia làm magie citrus, magie oxide, magie biglycinate. Đúng không ạ? Thì chẳng hạn như oxide nó chỉ còn 67% thôi. Rồi là citrus thì nó khoảng tầm là 80% hấp thu. Và cuối cùng là biglycinate nó hấp thu cao hơn 90%. Thì em phải dùng cái magie biglycinate. Nhưng magie nạp bao nhiêu cho phù hợp thì thân giai đoạn nào thì em còn cần kỹ hơn nữa. Chẳng hạn như là ví dụ chúng ta có thể nạp từ 90 đến 110 mg magie. Và cái magie, lợi ích của magie rất là hay đó, magie trước giấc ngủ nó giải quyết giấc ngủ rất là tốt. Thì có thể chia ra để nó hấp thu tốt hơn. Chẳng hạn như 35 là chúng ta có khoảng đó đâu đó 105 cho cái mg magie. Và em phải chọn khoảng 35 mg magie trước khi em ngủ. Ví dụ như vậy. Thì đó là chiến lược về sử dụng supplement, chứ em là một cái người không đi theo supplement của nhà sản xuất. Bởi vì chúng ta đặt một câu hỏi giả thuyết như này, ok, họ sản xuất dựa trên science base nào? Họ được testing, họ supplement và mà cái nhu cầu mỗi người mỗi khác nữa. Đúng rồi, và trong chủng người nữa. Hoạt động khác nhau, nên chính vì thế supplement cũng phải tính cá nhân hóa cao. Thì em nghĩ hiện tại thị trường Việt Nam nó đang bắt đầu rồi, ai cũng trong túi cũng có cái supplement của mình. Và ở nước ngoài anh thấy rồi, nó có cả một cái mall về supplement. Nó không có mới nữa, tính mới của supplement không nhiều nữa. Và cái câu chuyện là bây giờ là cái tính cá nhân hóa nó quan trọng hơn. Đúng rồi. Tức là bây giờ tôi supplement cũng phải cá nhân hóa. Chứ không phải là ai cũng, ví dụ như anh 80 kg anh cũng magie chừng đó, tôi 60 kg tôi cũng magie, nó không ăn thua. Đúng rồi. Chia nhỏ đây. Đó là hoàn toàn ok nhé. Còn đối với longevity ấy, thì nó có nhiều thứ hơn, nó liên quan đến oxy hóa. Resveratrol em biết rồi NMN. Rồi. Hoặc là sử dụng những cái mà nó giàu chất oxy hóa hơn. Giống như trong cái thằng grapeseed, đúng không? Resveratrol có trong grapeseed này. Rồi là trong những cái loại mà trái cây có màu tím. Đúng không? Màu tím rất nhiều cái gọi là anthocyanin. Hoặc là ví dụ trong cà phê ví dụ là có CGA, acid cellulosic, thì cái chất chống oxy hóa rất quan trọng. Bởi vì chất chống oxy hóa là nó bảo vệ tế bào khỏi những nhóm gọi là những cái chất gốc tự do. Thì cá nhân em nghĩ rằng là
cái việc dùng supplement đó nó phục vụ cho những cái mục tiêu riêng biệt Ừm, thì phù hợp. Còn nếu mà ai cũng mong muốn là OK, uống các loại ừm, supplement mà tốt cho tất cả mọi thứ thì không có. ừm. Thế các bạn là đừng chạy theo trend, phải Ừm, biết là mình cái thói quen sinh hoạt của mình như thế nào, mình cần bổ sung cái gì, chính xác, phải rất là nghiên quan trọng. cứu rồi sau đó hãy mua supplement chứ đừng mua vô tội vạ. Ví dụ chẳng hạn như anh dùng vitamin C là axit ascorbic, Ừm, vitamin C bây giờ nó là tổng hợp rồi. Vitamin tổng hợp nó cực rẻ, ừm, nhưng vitamin được làm từ hữu cơ, làm từ ừm, những cái loại như là trái cây chẳng hạn. Ví dụ trong moringa là cây trùng cây rất nhiều vitamin C. ừm, Rồi trong quả mấy cái loại quả có màu xanh như giống trong cái ổi đi, rất nhiều ừm, C chẳng hạn, thì ừm, chúng ta có thể sử dụng từ cái from từ đó, chứ đúng không rồi. nhất thiết chúng ta phải dùng ascorbic. Thì em rất là sợ có những cái nhóm vô cơ nó vào cơ thể của mình, nó thứ nhất, một là nó đào thải ra không hết, hai mình hấp thụ không hết, và cái ba gây áp lực cho thận. Đúng rồi, nó gọi là tiếng Anh nó gọi là bioavailability, Dạ đúng rồi, đấy, cái độ hấp thụ. hấp thụ, vâng ạ. Thế thì, cái nhìn của Long đối với thể thao và longevity như nào? OK, thì anh có thể quan sát nhé. Cái việc mà tập luyện thể thao á, Ừm, là tại sao các cầu thủ bóng đá nó được cái độ tuổi khoảng 30 đến 35 bắt đầu giải nghệ? ừm, Anh có quan sát không? Tại vì có, chính cái điểm nó trừ chung á. trừ có anh Ronaldo với anh Messi là khác Đúng người rồi, chứ còn chung nhau, nhưng mà Ronaldo là một cái chế độ ăn cực kỳ kinh khủng, một chế độ dùng supplement cực kỳ kinh khủng. ngủ cũng kinh khủng luôn. Cũng ứng dụng cryotherapy, rất nhiều Ừm, thứ, đúng không ạ? Therapy vân vân mọi thứ, chứ ừm, Ronaldo là có bác sĩ riêng, thì đấy là một con người rất khoa học, và ừm, đến họ vẫn giữ được phong độ như vậy. Và tốc các bạn biết là anh Huy Dung là nó chạy bộ 90 phút như vậy, ừm. liên tục như vậy là cực kỳ mệt, đó là Mà rất cái nhiều. cường độ cao mà biological age của bạn hình như là có 28 hay sao ấy, Có nghĩa bây là giờ tuổi ba tuổi thật là khoảng 35, 36 nhưng mà về thì có khoảng tuổi sinh ờ, học thật là chỉ có 27, 28 thôi, là đúng khỏe rồi, như vậy. Thì bây giờ mình phân tích một chút vận động. Thì những người bình thường ấy, thì khi mà chúng ta cảm thấy mà chúng ta suy giảm hormone mọi thứ là sau 30. Thì ừm, tại sao là con số 30? Và em đã được lúc mà em chơi với lại, một bác sĩ về hô hấp, bác sĩ nói ừm, sau 30 chức năng hô hấp cũng suy giảm. Thì tại ừm, sao là con số 30? Thì khi mà chơi thể thao thì nó giúp cho cái việc nó kéo dài hơn. Bởi ừm, vì một thứ đó là khi tất cả mọi thứ đã xuống á, là ừm, một chức năng nó xuống đó là ti thể. ừm, Cái hiệu suất của ti thể, thì ti thể là bộ máy nó tham gia vào chuỗi năng lượng ấy, ừm, nó tạo ra ATP. Đó, ATP thì sau dùng ATP xong thì nó cần gọi là, nó sẽ thành là AMP. ừm, Thì AMP là nguyên liệu để tạo ra AMP vòng, thì AMP vòng nó tạo ra Ctua, những cái mà liên quan đến là longevity đấy. ừm, Thì đấy là một trong những cái mà nếu 60 nó giảm xuống, thì bây giờ mình phải có những hoạt động để tăng lại cái hoạt động của ti thể. hoặc ít nhất là giữ. Đúng rồi, giữ, nghĩa là đi Ừm, ngang thay vì đi xuống. Vậy thì cái việc tập luyện nó giúp cho ti thể nó sử dụng năng lượng, đó là ừm, một yếu tố. Đó là một yếu tố về mặt ti thể. ừm, Rồi, cái thứ hai nữa, khi ti thể hoạt động thì cần những nguyên liệu nào thì mình bổ sung thêm cho nó, ừm, đó là AND. Thì tại AND cộng nạp rất nhiều thông qua là NMN chẳng ừm, hạn, đúng không ạ? Thì với cá nhân em nghĩ rằng là cái việc tập luyện thể thao là vô cùng quan trọng. ừm, Vậy thì nếu anh chờ đến 30 anh tập thì không đúng đắn. Bởi vì là cái việc tập luyện nó đòi hỏi là cái việc mà như em á, em đã từng chơi có những chế độ tập luyện, ví dụ em tập luyện chuyên nghiệp á, thì em có cường độ rất cao. Nhưng mà ừm, khi em hết mục tiêu chuyên nghiệp rồi, thì em sẽ không tập luyện được cường độ cao đó ừm, nữa. Vậy thì làm thế nào để tôi vẫn duy trì được cái ừm. hoạt động đó? Nhưng mà em vẫn có muscle memory, thì tức Đúng là rồi, cái độ nhớ của cơ ấy, thì chính tại xác, tại muscle memory, sao tại vâng, sao những cái bạn, tuyển thủ mà anh quen họ không đi chuyên nghiệp nữa, bạn ấy tập lại rất là nhanh. nó dễ dàng hơn. Đấy, Đó, muscle thì memory. ý em nói như vậy có nghĩa là gì? Nếu bạn tập luyện lúc Ừm, trước 30 á, bạn có thói quen đó, thì lúc ừm, 30 bạn vẫn keep được. đúng rồi. Đó, và anh có thể quan sát là nếu chúng ta keep được cái đó thì người ta nói là cái khung xương rất là quan trọng, đặc biệt là Ừm, cơ đùi. Khi anh khỏe cơ đùi thì chất lượng cuộc sống anh tăng lên, và người ừm, ta bảo là cơ đùi nó giúp cho anh sống lâu hơn 25%. ừm, Bởi vì đơn giản lắm, anh đi lại được này, anh có những hoạt động xã hội này, anh chơi ừm, thể thao này, và ừm, cái sự chuyển biến lớn nhất của con người đó là chính là từ bò sang đứng mà, ừm, đứng mới đi mà, đi rồi mới chạy mà, ừm, đúng không? Chạy rồi mới hiệu suất cao hơn mà, thì đính là cái cơ đùi của mình. ừm, Vậy thì em là một người tập trung cơ đùi rất là nhiều, và cơ ừm, đùi nó liên quan một thứ, nó liên quan đến testosterone. Mọi thứ liên quan đến nhau rất là rõ ràng luôn. nó cái thớ cơ to hình như có phải cơ cơ con nhất của cơ thể không nhỉ? Cái đùi ấy. Đùi, đúng rồi, cơ đùi là nhóm cơ, nhưng cơ đùi là nhóm cơ tập luyện mệt nhất và Ừm, nó gọi là compound, tập khối lượng. Ví dụ em tập đùi là gần như tất cả nhóm cơ thể anh đều vận vận hành. ừm, Ví dụ squat đi là vai phải gồng, tay phải gồng, đúng rồi. bụng phải gồng, core phải gồng, tất cả mọi thứ em phải gồng Squat hết. và deadlift là hai cái bài Đúng tập cơ rồi, bản, và hai bài tập đó nó giúp cho tăng testosterone lên. đúng rồi, Đó, và tăng sức mạnh lên. đúng rồi. Thì đấy là một trong những cái, và anh hình dung là, khi anh tập luyện á, thì không chỉ là chúng ta lấy strength, và đặc biệt hơn đến khi mà chúng ta ví dụ em nói về người già đi, Ừm, thì họ bị thiếu hai cái, họ bị thiếu cái flexible ừm, và mobility. ừm, Nên khi họ té xuống á, họ sẽ dễ bị gãy xương. ừm, Còn những người tập luyện thể thiếu thao độ với dẻo chất lượng dai. tốt tốt, họ chỉ tập không chỉ họ tập là endurance chạy bộ, Ừm, họ còn tập strength và họ tập cả mobility và tập ừm, cả flexible. ừm, Và anh có thể quan sát con mèo á,
anh quăng cỡ nào quăng thì nó không bao giờ gãy hết. Ừm. Bởi vì nó có, nếu mà em đã từng xem một bộ phim khoa học về mèo, thì con mèo rớt từ trên trên cao đó xuống thì Ờ, nó xoay và nó đáp rất là tốt. đúng Đó rồi. chính là khả năng flexible, khả năng mobility, chuyển động. Ừm. Thì em nghĩ rằng là cái việc tập luyện nó tạo ra cái chuyện khung xương chuyển động. Ừm. Vậy thì ngoài cái việc mà dinh dưỡng như em nói, cung cấp NAD hay là nó tạo ra ATP vân vân và làm cho cái độ nhạy của cơ thể tăng lên, Ừm. nhưng mà nó sẽ giúp cho những cái khối tổng hơn là khối cơ Ừm. và xương, gân nó linh hoạt. Đúng rồi. Ngoài ra nữa, anh biết rồi, cái bệnh lý mà già nó kill người nhiều nhất chắc là bệnh lý tim mạch. Cardiovascular. Đúng rồi, cardiovascular. Thì tập thể dục nó có nhiều lợi ích như vậy và nó Ừm. mang lại giá trị như thế, Ừm. về cả mặt chức năng, cả về mặt Ừm. chuyển hóa. Ừm. Đó, và người ta nói là lão hóa nó không phải là tự nhiên, Ừm. lão hóa chỉ là bệnh. Ừm. Đó, cái người mà viết cuốn sách Lifespan bà nói là lão hóa là một loại bệnh và Ừm. chúng ta hoàn toàn có thể kiểm soát được bệnh đó được bằng cách những chiến lược mình vừa làm. Ừm. Chiến lược mình vừa làm đó chính là cách để chúng ta có thể kiểm soát nó sau 30 Ừm. và làm chậm nó đi. Thì em mới nói là gì? Giống như chơi bóng đá, có hai thứ xảy ra trên trong trận bóng thôi. Một là tấn công, hai là phòng Phòng thủ. thủ. Thì sức khỏe nó cũng tương tự như vậy. Bạn Ừm. muốn chơi lối sống nào? Ờ. Lối sống phòng thủ hay tấn công? Phòng thủ là gì? Phòng thủ là bạn chờ bệnh, bạn đi khám bệnh. Ừm. Còn bạn chơi tấn công, ví dụ như sau 30 tuổi bạn nên chơi tấn công. Ừm. Bạn phải chơi những cái môn thể thao để bạn có thể làm chậm cái quá trình đó đi. Ừm. Nên là trong chiến lược em sẽ chọn tấn công chứ em chọn Đúng rồi. phòng thủ. Thực ra cái đấy cũng suy rất là logic, con người ta không nghĩ đến thôi, tại vì là ví dụ tim thì càng ngày nó sẽ càng yếu đi. Đúng rồi, Thế nó như là cái cơ ấy, mình không tập luyện ấy thì nó sẽ yếu đi. Cái ví dụ đơn giản tại sao các vận động viên chuyên nghiệp ấy, cái nhịp tim của họ lúc họ ngủ chậm, chậm, chậm hơn hẳn người người yeah, bình thường. Thì cứ tưởng tượng như là một cái cơ bắp, đấy, bạn nâng quả tạ 10 cân, nhưng có nhiều bạn thì sức yếu nâng rất là vất vả. Thế nhưng mà người ta tập luyện quen rồi, người ta nâng 10 cân nhẹ hều à. Thế cho nên cái năng lượng để mà sử dụng thế nó ít hơn và tim của các bạn đấy sẽ đập rất là khỏe. Thì chính vì thế nó không phải đập nhiều và nó đập chậm. và tim chậm thì sống lâu hơn. Đấy. Tim Thế chậm lúc nào cũng sống lâu hơn hết. đấy, nhưng mà đừng chậm quá dưới 40 nhá. Thì Dưới anh thấy bốn là những người mà chơi thể thao ở cường độ cao thì họ sẽ nhịp tim họ chậm. Và ừm. anh để ý những người mà họ thiền định cũng chậm. Thì Ừm. anh em mình cũng đã trao đổi cái chuyện là khi chúng ta hồi hộp nhịp tim chúng ta tăng nhanh Ừm. lên. Thì cái việc mà nhịp tim tăng nhanh đột xuất không bao giờ ổn. Ừm. Vì khi mình tập luyện ở nhịp tim chậm đó, nó giúp chúng ta bình tĩnh hơn, Ừm. hơi thở chậm hơn. Và người ta nói rồi, hơi thở chính là cuộc sống. Ừm. Vậy thì nếu mà anh kiểm soát được hơi thở thì nó cũng sẽ kiểm soát cuộc Ừm. sống. Nên anh nghĩ nhịp tim nhanh thì anh sẽ thở. Nên những Ừm. người tập thể thao á, họ kiểm soát được hơi thở, họ sẽ kiểm soát được nhịp tim. Ừm. Nó liên quan rất là nhiều với nhau. Đó, thì em Ừm. nghĩ rằng là cái mà khi mình tập luyện á, nó là Ừm. chiến lược như vậy. Chỉ cần mình có một chiến lược tấn công phù hợp Ừm. là mình sẽ duy trì sức khỏe rất bền vững. Ừm. Nên là ngay cả bây giờ bố em, ba em là năm nay ông 67 tuổi, ông vẫn nâng tạ được 100 cân. Ừm. Tại vì em biết là sau khi anh biết là cái nhóm chức năng thay đổi và ngay cả cơ cũng mất dần đi. Ừm. Và mất cơ mất dần đi khi mà chúng ta thực hiện cái ví dụ những người lớn tuổi họ bị té một cái, thì thực ra bản chất là cơ thể chúng ta cái xương nó chỉ là cái khung thôi. Đúng Còn rồi, để mà di chuyển hay nâng lên là do cơ. cơ bắp. Và những người già họ bị lão hóa cơ dần. Không có cơ nữa, mà xương nó giòn nữa Chính xác, thì dễ chính xác, gãy. rất dễ gãy, nên là gần như tất cả những cái đó chúng ta cần phải quan tâm. Và tất Ừm. cả những cái thứ biểu hiện là, mất cơ hay là lão hóa, đó là biểu hiện của lão hóa. Ừm. Tế bào cơ nó yếu quá, nó không có sử dụng năng lượng thì nó yếu thôi. Ừm. Đó, vậy thì cái chuyện tập luyện nó giúp cho cái độ nhạy của insulin tốt hơn, Ừm. rồi quá trình sử dụng glucose tốt hơn và sâu hơn là từ cái chuyện glucose chuyển sang cái pyruvate, Ừm. pyruvate thành acylcoenzyma và acylcoenzyma vô trình Krebs Ừm. thành ATP, ATP thành ADP. Thì tất cả quá trình đó đều cần một thứ đó là NAD. Ừm. Đấy, vậy thì bây giờ mình làm sao để làm chiến lược để tăng NAD thôi là Đúng xong. rồi. Thế bây giờ đến ngủ đi. Vâng. Ngủ thì liên quan gì sống lâu nhỉ? Ồ, ô ngủ anh ạ. Thưa anh ngủ như thế này nhỉ, em là một người ngủ thì là nó là một cái trạng thái mà chúng ta hình dung là cơ thể chúng ta được recover Ừm. duy nhất thôi. Nhưng mọi người bảo recover cái gì? Ừm. Cơ thể là cái gì? Cụ thể là cái gì? Đó, thì em là một người, đặt cuốn sách là "Tại sao chúng ta ngủ?" Và Ừm. em ứng dụng giấc ngủ cho học viên của mình rất Ừm. rõ. Ví dụ em, giấc ngủ REM, nên REM, sóng alpha, beta, alpha, Ừm. gamma, các cái sóng đó giúp chúng ta đi giấc ngủ sâu hơn. Ừm. Và người ta gọi là giấc ngủ sâu hơn, người ta deep sleep, giúp Ừm. chúng ta phục hồi nhiều thứ liên quan đến hệ miễn dịch. Ừm. Đó, liên quan đến là chức năng cơ bắp, đặc biệt là phục hồi những cái thứ liên quan đến các cái cơ quan nội tạng. Chúng ta biết là hàng ngày hoạt động ăn, hoạt động thở, Ừm. tất cả hoạt động đó đều ảnh hưởng đến các nhóm chức năng cơ thể. Vậy Ừm. thì giấc ngủ là cái để chúng ta có thể phục hồi toàn bộ mọi thứ đó, để Ừm. bắt đầu một ngày mới tuyệt vời hơn. Nhưng có bao giờ anh đo được chất lượng giấc ngủ đâu, hay Ừm. gọi là sleep score, điểm Sleep điểm giấc score, ngủ, đúng rồi. thì không ai đo cả. Vậy thì cơ bản là chúng ta phải đo. Ừm. Và anh cứ để ý nhé, là có những cái trường hợp là họ ngủ chẳng hạn như là họ ngủ gáy, Ừm. họ bảo ngủ ngáy là bình thường mà, Ừm. chắc huyết áp cao ngủ ngáy thôi, nhưng không phải.
Cái ngủ ngáy đó cái lượng oxy đưa vào cơ thể thấp hơn Ừm, và não bộ thiếu oxy thì anh biết rồi, ừm, nó gây ra rất nhiều vấn đề liên quan đến não bộ ừm, và làm chúng ta, gọi là, thiếu oxy lên não, rất là mệt. Và từ đó nó hiện ra một hệ lụy sáng ngày hôm sau, cảm thấy headache, đau ừm, đầu, mệt mỏi và uể oải, nên giấc ngủ cực quan trọng. ừm, Và người ta có một cái chia một cái khung giờ cho giấc ngủ, ừm, ngủ mấy giờ đến mấy giờ thì tốt cho cái gì. Ví ừm, dụ như từ 1 giờ đến 3 giờ là tốt sức khỏe của gan, ừm, từ 4 giờ 5 giờ sức khỏe của thận chẳng hạn. ừm, Còn bắt đầu chập chờn vào giấc ngủ khoảng 12 giờ thì nó lên sức khỏe của phổi và tim. ừm, Thì tất cả những cái đó rất là quan trọng. Thì em nghĩ rằng là giấc ngủ nó hội tụ chung là recovery. ừm, Và hiện tại anh có thể quan sát này, với cuộc sống hiện tại thì em gọi là chất lượng giấc ngủ bị làm phiền và kém dần đi. ừm. Và không ai đo cái này cả, không ai dùng cái đồng hồ để đo, họ không quan tâm điểm Mà đó. một trong những lý do cơ bản anh nghĩ là các bạn, lướt, TikTok. OK. TikTok với Facebook mà cứ cái màn hình ánh sáng xanh trước lúc Rồi, ngủ thì mình có 11:00-12:00 thể mình đêm. sẽ nghiên cứu về câu chuyện đó. OK, ví dụ Ừm, như lướt điện thoại nhiều và không phải chỉ lướt cả đêm mà lướt ban ngày cũng lướt. ừm, Thì cái ánh sáng xanh đó thì anh hình dung là nó là green light thì nó ừm, gây ra một thứ, anh biết là ừm, gây ra cái gì không? Nó gây ra stop cái melatonin, ừm, thì nó sẽ làm cho cái mắt của mình không tiết ra, ừm, nó không cho cơ thể nó nhận tín hiệu là chúng ta phải rơi vào trạng thái ngủ. ừm, Ví dụ chẳng hạn như tại sao con gà, anh biết tại sao con gà khi mặt trời rớt xuống, ừm, cái cường độ ánh sáng của mặt trời nó giúp cho con gà báo hiệu là tối rồi, ừm, ánh sáng bắt đầu mặt trời lên, đúng không ạ? Thì bắt đầu là gà nó gáy. ừm, Thì tương tự như vậy, cái điện thoại nó cũng phải là chúng ta phải đi theo nhịp của Trái Đất. ừm, Chúng ta sống trong cái hệ sinh thái này, chúng ta phải đi nhịp của nó chứ. Thì buổi tối cứ cú đêm và chúng ta thức khuya. ừm, Và cái ánh sáng xanh nó ảnh hưởng là cũng không tiết được melatonin, là ừm, một trong những cái, hormone tạo ra giấc ngủ, ừm, làm chúng ta giấc ngủ sâu hơn. đúng Vậy thì rồi, bây giờ nó sinh ra cái thứ gì? Nó tạo ra cái supplement melatonin dạng gummy, nhai. ừm, Nhưng với em cái đó không ổn, bởi vì đồng ý nhá, đồng ý là cái đó có thể giải quyết vấn đề của bạn, ừm, nhưng nó không long time. ừm, Cái long time là bạn phải có giấc ngủ tự nhiên. ừm, Nên bây giờ nó rất nhiều cái đơn vị, các startup nó làm ra những cái chất lượng giấc ngủ từ room night, làm cái giường ừm, êm, đúng không ạ? Nó cam kết là bạn nằm trên room night là bạn ngủ rồi. Rồi tiếp tục là anh có thể đến là câu chuyện ừm, là liên quan đến là một cái, gọi là, acrotherapy, ừm, là hương. Giải pháp hương nó cũng liên quan giấc ngủ. ừm, Đó, rồi tiếp tục là ánh sáng, ừm, cường độ ánh sáng bao nhiêu để giải quyết giấc ngủ. ừm, Rồi, rồi tiếp tục là nhiệt độ bao nhiêu giải quyết giấc ngủ. Anh có bao giờ quan sát là khi anh đeo tất anh dễ ngủ hơn? à, thế à? Vân vân, anh có cảm thấy là khi trời À, lạnh anh đeo tất dễ ngủ hơn, à, hoặc là anh đắp chăn phần dưới đất thì ngủ hơn. ờ, Đấy, rồi rất nhiều yếu tố, đúng cái không ạ? đấy thì anh chưa thử ạ. Rồi cộng thêm nữa là khi À, anh mặc một bộ đồ, ừm, ví dụ anh mặc bộ đồ lụa, một ừm, cái pyjama lụa lên giường thì anh cảm thấy đó là giống như là mình đang được ru ngủ, thì đấy là một trong những cái yếu tố. ừm, Rồi còn rất nhiều yếu tố khác nó xung quanh, nó liên quan đến là như em nói, là ừm, cái trục giường anh đặt ừm, đặt theo cái năng lượng của vũ trụ. ừm, Đó, anh có thể lên mạng anh tìm kiếm đây là cái trục nào quan trọng. ừm, Rồi, đó là tất cả những yếu tố đấy anh quy lại một thứ thôi, ừm, đó chính là bước sóng, ừm, wave, màu xanh này cũng là wave, ừm, ánh sáng cũng là wave, âm thanh ừm, cũng là wave, tất cả đều wave và nó tạo ừm, ra cái sixth sense. ừm, OK, và một cái thứ quan trọng nữa nó liên quan đến chuyển hóa bên trong của cơ thể của mình. Tại sao nhiều người bảo là trước khi ăn một ít tryptophan, các loại hạt dễ ngủ hơn, tại vì tryptophan nó là nguyên liệu để tạo ra melatonin. ừm, Đó, vân vân và vân vân. Hoặc là chúng ta uống magie, anh sử dụng ừm, magie, thì đấy là một trong những cái mà em nghĩ là nó làm cho thần kinh mình thư ừm, giãn. ừm, Và nhiều người hỏi là "Tại sao tôi có thể thư giãn trước khi tôi lên giường tôi ngủ?" ừm, Thì hoạt động duy nhất để có thể giải quyết giấc ngủ mà người ta nói rất nhiều đó là meditation. Anh có thể thiền thiền, để mọi thứ các âm thanh, tất cả cắt toàn bộ cái sóng, cắt ừm, toàn bộ những cái tín hiệu nhiễu. ừm, Đó, và cái việc mà anh định hình cái tín hiệu với bước sóng đó nó giúp cho anh đúng vào ừm, cái vị trí giấc ngủ anh ngủ. ừm, Vậy thì ngay cả anh có thể nghe những cái bài bài nhạc Deep Sleep, có, có, đúng không ạ? anh có nghe Deep Alpha Sleep, Wave, vân vân. có nghe Deep Sleep, Thế đấy là một cái câu chuyện. Vậy thì tất cả mọi thứ ta hãy nhìn dưới dạng sóng ừm, là sẽ rất là ổn. Đó, thì ừm, em nghĩ là giấc ngủ cực kỳ quan trọng và ừm, em ứng dụng cái đó cho học viên của mình. ừm, Đó, ví dụ chẳng hạn cryotherapy, anh cryo xong anh ngủ rất ngon. đúng rồi, tắm đá. Đó, kiểu như vậy, thì đấy Ờ, là một trong những cái cái mà đấy chính xác, cái đấy là anh đo luôn á. vâng, Tức là anh đo là bình thường dùng mọi cryo gái anh chắc điểm giấc có ngủ sẽ tốt hơn. có tắm đá và không tắm đá là khác nhau hoàn toàn, Đúng rồi, chênh nhau khoảng độ 5 điểm. thì đấy là anh nghĩ giấc ngủ Ừm, rất là quan trọng như vậy. yeah, Và nên em nghĩ ừm, rằng là mọi người đều ví dụ chẳng hạn như mọi người em đều ngủ cố gắng nhé, ừm, có công việc đồng ý mình biết, có ừm, nghĩa là mình phải biết được là OK mình thức 11 giờ nó sẽ ừm, không tốt sức khỏe, em sẽ cố gắng 9 giờ. đúng rồi, Và em có một người bà rất trẻ, ừm, bà trẻ một cách bất ngờ, thì em hỏi: "Bà ơi, làm sao bà trẻ được như vậy?" ừm, Thì bà không giờ ăn tối với em cả. ừm, Tại vì hỏi: "Tại sao bà không ăn tối?" Thì "Mày ăn 8 giờ, tao ăn 4 giờ tao đi ngủ rồi." đúng rồi, 4 giờ ăn xong 6 giờ lên giường ngủ, bất ờ, ngờ. Xong mình hỏi và ông thì ông nói câu, ông ngoại nói câu, và một điều quan trọng nữa, đó là ông cấp cho bà một cái quỹ là bà thích tiêu gì bà tiêu. ừm, Có nghĩa là để cho bà rất là tự do và thoải mái, ừm, bà rất trẻ, thì đấy là một trong những cái đơn giản, bà ngủ rất sớm. ừm, Đó là cái khả năng em hay đi hỏi những ờ, người trẻ. ừm. À, Thế thì cho anh chia sẻ một chút đối với, khán giả của chương trình là thế này này, là anh có dùng đồng hồ, để đồng hồ anh theo dõi cái giấc ngủ thì như là Long có chia sẻ nó gọi là Sleep Score.
Thế thì tùy vào cái chất lượng giấc ngủ của mình là ngủ sâu, ngủ bao lâu, hay là lúc mà mình ngủ mình có hay xoay trái xoay phải hay không, Đúng rồi. thì cái sleep score đấy là nó cao hoặc nó thấp. Thế thì, cái quá trình đến với cái chuyện, tại sao phải tối ưu hóa cái giấc ngủ của anh ấy thì nó đi từ, công việc. Vâng, Nó rất là đơn giản, một ngày anh, cái tần số hoạt động rất là cao, vâng, có đầy nhiều công việc phải quyết định, có nhiều stress, có đủ các vấn đề rồi sau đó lại còn còn cái chương trình thể thao mà mình muốn giữ theo nữa. vâng, Tức là đi tập rồi về đi làm, hoặc ừm, đi làm rồi tập. Thế thì, nếu mà ngủ không sâu ấy, thì cái ngày hôm sau đờ rất đẫn là như là mệt, con đúng, zombie. đúng, Đấy, làm cái gì nó cũng kém mà chính ngồi xác. nó không ra được output. Ừm, Đấy, mà cái chất lượng công việc nó không tốt. ờ, Thế thì đấy là vấn đề. Thế là bắt đầu từ đấy anh mới nghiên cứu và anh có một vài cái biện pháp mà anh áp dụng cho bản thân mà anh thấy là có tác dụng. Thứ nhất là đừng ăn muộn. ừm, Tới bữa ăn cuối cùng là nếu mà giả sử tầm 10, 11 giờ đi ngủ thì bữa ăn cuối cùng là 6 giờ. ừm, Đấy, không bao giờ ăn muộn hơn 7 giờ. Cái thứ hai là cái này thì có thể là bản thân mình, anh phát hiện ra là nếu mà trước khi đi ngủ khoảng 1 tiếng mà anh uống nhiều nước ấy, là đêm thể nào cũng dậy đi đài. ừm, Thế mà như thế thì tự nhiên là nó sẽ phá cái giấc ngủ của mình. yeah, Cái thứ ba là tập thể thao. Cái ngày nào mà tập thể thao, nếu mà cường độ cao, yeah, khoảng 2-3 tiếng, ví dụ 6 giờ tối đi làm xong về đá bóng ấy, là hôm đấy ngủ rất là khó. ờ, Đấy, thì những cái hôm đấy là cái cường độ tập cao thì anh sẽ đẩn về buổi sáng. ừm, Thế còn buổi chiều có tập thì chỉ là đi bộ nhẹ nhàng hoặc là yoga hoặc là cái gì vâng, đấy vâng, thôi. Đấy, và cái như cuối cùng, Long vừa nói là tắm đá cryotherapy, cái đồng hồ đo được nhiệt độ cơ thể nó giảm. Nó giảm thì không hiểu sao mình ngủ rất là sâu. vâng, Thế là một trong những lý do anh nghiện tắm đá là vì thế, mình nhưng hiểu. mà mình sẽ chia sẻ tiếp theo. Vâng, anh có hình dung như này là, khi mà cơ thể chúng ta sẽ cái giai giấc ngủ á, nó sẽ hạ Ừm, nhiệt độ xuống. ừm, Nên là khi mà chúng ta dùng nhiệt nhiệt độ để ngủ ấy, ừm, nhiệt độ ngủ bao nhiêu sẽ giấc ngủ ngon thì cũng có nghiên cứu hết rồi. ừm, Đó, nên là khi mình set điều hòa chẳng hạn, thì mình phải ừm, để giấc ngủ ngon như vậy. ừm, Nên là anh biết là một thành phố thành phố của giấc ngủ ừm, là nhiệt độ nó chỉ còn tầm vào buổi tối khoảng tầm 17, 18 độ thôi. đúng rồi, nó lạnh, Đó, lạnh mà ngủ mình cũng cảm thấy ngon hơn đúng rồi, và em vẫn thích nhiệt độ tự nhiên đó, chứ em không thích ừm, điều hòa, kiểu như ừm, vậy. Và, trong câu chuyện của anh thì có một phần của em, tại vì ừm, em là có người khi mà em tham gia giải thể hình thế giới á, ừm, thì coach của em là ông đó là Mr. Ben, ừm, ông đấy á là người Canada và ông ấy là bác sĩ luôn. Thì ông ấy á bảo: "Long ơi", thì ông nói em là tại vì bọn em thi đấu thì anh biết rồi, cái lượng fat trên cơ thể em rất thấp để em lên sàn để đúng show rồi, được muscle. Thì ông nói em là: "Long ơi, không được ăn sau 18 giờ, ừm, lúc nào ông cũng ship đồ ăn cho em là trước 18 giờ hết." ừm, Thì mình hỏi ông là lúc đó em cũng chưa nghiên cứu nhiều đâu, hồi đó ừm, em quá trẻ. Ông bảo là tại vì khi mà ăn xong kết thúc đó thì bắt đầu là cơ thể bắt đầu đẩy insulin lên, và ừm, thì khi cái insulin lên như vậy thì là cơ thể sẽ cực kỳ khó ngủ. ừm, Sau đó khoảng 8 giờ, ví ừm, dụ nếu insulin nó về bình thường đi, thì cái thời điểm đó insulin ừm, nó lao ở đến sáng hôm sau luôn. Thì anh có ừm, thể nó khá giống AF, ừm, nói chung khá giống AF. ừm, Đó, ừm, nên là thực ra là nếu mà mình ăn càng sớm thì ừm, quá trình AF mình diễn nó càng dài. Thì ừm, đó là cũng là một lợi thế cho ừm, việc ăn uống kết hợp với AF, thì cái đúng đó rồi. cũng giúp cho mình long time hơn. Mình cũng phải nói rõ lại là mình có nói là căng da bụng, trùng da mắt nhá, tức là căng bụng, ăn no bụng thì buồn ngủ, thế nhưng mà không nghĩa là ngủ sâu nhá. Đúng Nên là rồi, các bạn đừng hiểu lầm là tại không, cứ hỏi là tại sao mình ăn no mình buồn ngủ hay dễ ngủ, nhưng không phải đâu. không như anh ngủ cái anh có thể đo luôn là khi Ừm, mà anh ăn no anh ngủ, chất lượng giấc ngủ nó khác hoàn toàn đúng với việc rồi, anh ngủ kia. Tại vì đúng rồi, là cái ngủ kia là như này, tại vì bản chất á, chúng ta hình dung là chúng ta ăn quá cái kia là cái căng da bụng, trùng da mắt là liên quan đến đường nhiều hơn, đúng rồi. chiến lược gluco. Nên là anh bảo các chế độ ăn mà tốt cho sức khỏe đa phần là chế độ loại bỏ gluco, Ừm, hoặc là giảm ví dụ keto cũng là một chế độ ăn trong trong ừm, longevity, ừm, IF, low carb cũng vậy, hoặc ừm, zero carb cũng vậy. Đó, đúng, và họ họ sẽ dùng carb ở đây là em đã nói carb tinh chế ấy, ừm, còn carbohydrate mà kiểu phức hợp vẫn OK, vẫn good. ừm, Thì em nghĩ rằng là cái việc đó tất cả mọi thứ đều liên đới với nhau á. đúng rồi, Với giấc ngủ liên quan đến chế độ ăn, rồi giấc ngủ liên quan đến chế độ vận động. Và ừm, chắc chắn em khuyên cáo không nên tập đêm, không nên tập đêm, chúng ta hãy kết thúc nó trước 16 giờ ừm, để cơ thể chúng ta được nghỉ ngơi. Tại vì là trong cả ngày hôm đó là tim chúng ta đã làm việc rất nhiều, não chúng ừm, ta làm việc rất nhiều thì phải để cái tim, cái não nó nghỉ ừm, ngơi. Thì đó đó là điều đương đúng nhiên. rồi. Anh cứ biết hôm nào mà 6 giờ đi đá bóng, 7 rưỡi về mà hôm đấy không tắm đá là ngủ y như rằng là ăn đòn. Vâng, Không không cái sleep score là dưới 80 ngày. vâng, Thế thì, vậy anh cũng vừa nói lên tắm đá, vâng, thế bây giờ đến thêm cái mảng thứ tư của longevity là những cái liệu pháp, đặc biệt, therapy. therapy. Thì, mình lấy 2 từ khóa đi, mình dùng một từ cryo và một từ là Wim Hof. Ừm, Thế thì mình nói về cryo trước. ừm. Thế thì, cái trải nghiệm của Long đối với tắm đá và cryotherapy như nào? Cái cryotherapy thì hiện tại nó phát triển đến câu chuyện là đến machine này, đến Ừm, đến, kiểu là, rất là công nghệ rất là cao ừm, và nó scan được cái nhiệt độ cơ thể khi mình hạ sâu. ừm, Thì các cái thiết bị mà cryotherapy hiện tại anh có thấy là các vận động viên thế giới dùng rất nhiều. ừm, Ronaldo dùng, đúng không? Rồi là những vận động viên về về đấm boxing họ dùng rất nhiều. ừm, Thì em cũng có một lần trải nghiệm cryotherapy, ừm, và em rất
ấn tượng, có nghĩa là họ shut down xuống thấp xuống đến mức 158, âm 158 Ừm, độ trong vòng quy trình nó khoảng tầm hơn 1 phút. ừm, Và em không còn nhớ cái gì, có nghĩa là lúc cái ừm, đoạn mà lạnh đến mức mà nó buốt đến mức như thế thì cái não em không còn làm nữa. ừm. Tức là vào cái phòng này nó đóng một phát là Nó nó đóng lại cho trừ cái trừ khí cái ờ, đầu khí nitơ lỏng, lạnh. Lạnh nó hạ từ xuống, nó lạnh kinh khủng, lạnh khủng khiếp. Họ chỉ cho mình là bao tay và ừm, đi tất thôi, còn lại ừm, là chống hết và tay da mình không đụng vào cái thành đó. ừm, Xong cực kỳ lạnh. nó Lạnh xong bắt đầu khi mà họ đưa ra cho em, họ khoác cho em cái áo khoác xong, thì em làm cùng Văn Toàn, đợt đó em ừm, làm cùng Văn Toàn của Bóng Đá, làm cùng với Trương Đình Hoàng, ừm, làm cùng với Ánh Viên. Tất cả anh em làm đó đều gặp một trạng thái giống nhau, đó là nó sẽ gây ra những cái vết đỏ trên da, ừm, giống như một cái hình tượng bỏng lạnh. đúng rồi, Rất là mỏng, thì em cảm thấy lúc đó là mạch máu nó bắt đầu nó co lại và nó giãn ừm, ra. Khi mà bắt đầu nó tăng lên, nhiệt độ lên thì cái da của em nó sùi lên, nó giống như là, kiểu là, nó đá luôn. ừm, Xong bắt đầu em xuống cái bắt đầu nó đỏ ửng lại, đỏ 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 nhiều hơn bình thường so với ngâm đá nhiều. ừm, Xong bắt đầu lúc đó là em nhớ là 4 giờ chiều, xong về đến nhà là bắt đầu em cảm thấy mệt, ừm, em cảm thấy rất là đơ. Xong đặt lưng một cái, em đặt lưng một cái thì sáng em không biết là em ngủ hay làm gì, ừm, sáng hôm sau chính xác là 11 giờ, không mười không hai nhớ giờ được em mới gì dậy. luôn. Em chưa bao giờ rơi vào trạng thái là 4 giờ chiều ngủ đến tận là sáng giờ hôm sau 11 giờ dậy. Ôi, thế ngủ gần 20 tiếng rồi. Gần 20 tiếng đồng Ờ, hồ và cơ thể dậy cực kỳ năng lượng, cực kỳ ừm, khỏe, cực kỳ mạnh ừm, luôn. Đó là một trong những trải nghiệm đầu tiên về cryo là xịn. ừm, Sau đó thì là cái nhiệt độ sâu như vậy, sau này em ừm, tâm đắc của Wim Hof. Thì trước khi Wim Hof thì em đã tiếp cận với, ông Sebastian, cái ông mà tạo ra cái trung tâm Best Dynamics, em ừm, qua Đức. Thì ông ấy được sống với cái cuộc sống của ông liên quan đến đá, bởi vì trước đây ông bị bệnh lao phổi. ừm, Và mọi thời kỳ đó thì Đức Giáo Hoàng nói là lao phổi chỉ có chết thôi. ừm, Và ông là một mục sư, ông ấy nhảy xuống sông băng, ừm, thì ông thấy là ông khỏe lại, ông thở ờ, được, ông khỏe lại. Thế ông chẳng biết làm gì thì cứ chiều chiều ông ra xối nước lạnh, xối. Và ừm, lúc thời điểm đó là đại dịch, bệnh lý về phổi, lao phổi là ừm, dịch. Thì ông cứ tất cả những người bệnh ở đến đó thì ông đều làm điều đó. ừm, Ông làm điều đó cho con chiên của ông và họ sống được, họ rất là ừm, khỏe. Thì lúc đó các những người mà theo theo Đức Giáo Hoàng, người ta không tin chuyện đó, coi ông này là dị giáo và ông bị xử tử, ừm, ông bị chặt đầu. Thì bây giờ tất cả các phương pháp của ông được phục hồi lại, nó nằm ở ừm, Best Dynamics, một trung tâm có tắm lạnh, ừm, rất lạnh, nó xối nước lạnh vào người và với áp lực cao, ừm, nước lạnh nhưng mà bắn vào người và em được trải nghiệm tất cả cái đó. ừm, Và ngay cả việc mình bước xuống chân một cái dòng sông toàn đá không, ừm, lạnh và bước nó đi, bước theo kiểu mỏ cò để phục hồi. Thì dùng, gọi là, trị liệu nước, trị liệu ừm, bằng flow, dòng dòng nước, tại vì ừm, dòng nước nó tạo ra kháng lực và bước ừm, cho nó rất hay. Và cuối cùng là Wim Hof, ừm, tất cả mọi cái kiểu nó rất là tương đồng với nhau và nó hội tụ tại một điểm. ừm, Thì ông Wim Hof á, cái phương pháp của ông đã được chứng minh và ông có rất nhiều kỷ lục Guinness rồi. Ông ngâm không phải ngâm như mình, ngâm 5-10 phút như mình, 20 phút, mà ông ngâm có thể 2-3 tiếng. ừ, Người ta được gọi ông là người băng. ừm, Và ông xuất hiện Iceman Wim Hof. đúng rồi, và ông có một cuốn sách đã dịch Việt Nam rồi, dịch Ừm, tiếng Việt rồi. Và cuốn sách em cũng đọc. Và ông đấy cuộc đời của ông cũng gặp rất nhiều vấn đề, từ ừm, việc vợ ông trầm cảm, nhảy lầu tự tử, mọi thứ với ừm, cuộc đời của ông em cảm thấy rất là tuyệt vời. Có nghĩa là tuyệt vời ở đây là gì? Là họ những cái gặp khó khăn xảy họ vượt qua được. đúng rồi, những cái xảy ra với ông tạo ra điều đó. Và Ừm, ông bảo là bây giờ lúc cái ngâm đá đối với ông thoát được vì ông thoát được cái việc mà những cái mà vợ ông xảy ra với ông, ừm, thì ông dùng ngâm đá để ông trị liệu cơ thể của ông. Và ừm, ông tự tìm ra và ông tạo ra những cái sự khoa học liên quan. ừm. Và đầu tiên là khi em làm cái việc ngâm đá thì mọi người ở Việt Nam đều chửi em, Thế anh em mình giống nhau à? chửi khủng khiếp, Ờ, chửi mức kinh khủng luôn. Và không phải là chỉ người ở ngoài mà người trong ngành họ tao ừm, chửi cái tại sao ừm, mày ngâm cho thằng béo như vậy, nó gây ra co mạch, gây ừm, ra đột quỵ thì sao, đột vân vân, quỵ, vân vân. đứng tim rồi đủ kiểu, đúng không? Rất nhiều thứ. Ừm, Nhưng mà khi mình tìm hiểu sâu nó thì cryo nó rất là nhiều cái hay trong đó. ừm, Và em cũng ứng dụng. Và không ừm, phải em đâu, trước đó là Trương Đình Hoàng ừm, boxing cũng làm. Hoàng mua một cái chậu đá họ đổ vô và em với ừm, Hoàng làm nó thường xuyên. ừm, Và khi ngâm đá xong thì vẫn câu chuyện cũ, có nghĩa là với cryo thì nó làm sâu hơn, nó ừm, chi tiết hơn về mặt các cái quy trình của nó, nó hạ lạnh nhiệt hơn, độ, công nghệ tăng nhiệt hơn. độ, mọi thứ công nghệ hơn và tốn nhiều chi phí hơn. Còn bây Ừm, giờ với 2 bao đá khoảng 20-30 ngàn mình đã có một cái bao đá để mình ừm, ngâm rồi. Và nó giúp cho mình nó có được một cái phương pháp trải nghiệm tại nhà, trị liệu ừm, một cách chủ động. Thì em mua cái bồn nước bỏ thôi. Và ừm, cái đó cũng giải quyết được vấn đề. Thứ nhất, nó giúp cho quá trình lưu thông máu tốt hơn sau buổi tập và ừm, nó phục hồi cơ rất tốt. Cái phục hồi cơ là không bao giờ bàn đến. đúng Cái rồi, thứ hai nó giúp cho em trải nghiệm đó là em không sợ lạnh. Thì ừm, không sợ lạnh nó giúp cho ví dụ khi anh sợ cái điều gì đó, đúng không? ừm, Thì anh sẽ nhịp tim anh sẽ tăng lên. ừm, Vậy thì cái việc ngâm đá nó giúp cho mình bình tĩnh hơn trong mọi hoàn cảnh. ừm, Thì đó cũng là một phương pháp giúp cho mình kiểm soát được cơn giận của mình, kiểm ừm, soát được những cái thứ tác động đến cảm xúc. Thì lúc đó nó làm cho mình một trải nghiệm là OK, mình cảm thấy mình vững vàng hơn, đúng rồi, cái ý chí mình tốt hơn. Vậy thì nó được quá nhiều lợi ích, không ừm, chỉ về mặt thân
và cả trí nữa. Đúng rồi. Thì em nghĩ nó rất là hay. Nên Thì là nó em cũng là một cái gì đó vượt qua, gọi là, get out of comfort zone á. ừm, Tức là cái bồn tắm thì bao giờ nó cũng lạnh, đúng rồi, ngâm nước ấm thì dễ chịu nhưng ngâm đá thì có ngâm bao nhiêu lần đi nữa thì đúng rồi, 1 phút, 2 phút đầu nó chả dễ chịu đâu. đúng, Thế nhưng mà cái mental health của mình là mình vượt qua dạ, đúng rồi, và mình biết là cái tác dụng của nó như thế nào. Và cũng giống như đi làm đấy, đi làm, nhiều lúc gặp khó khăn gian khổ trong xã hội cũng thế, nhưng mà vấn đề là mình vượt qua để mình đạt được cái lợi ích cuối cùng hay là mình bỏ cuộc. đúng rồi. Thì cái tắm đá đấy cũng là một một cái phương pháp để nó dạy cho mình. Và nó, thì trong cuốn sách của Wim Hof ông nói rất rõ Ừm, chuyện đó. Đầu tiên thì bạn sẽ không bao giờ gặp rất là khó khăn. Như ừm, em thì là như này, em tiếp cận tắm đá rất là đơn giản. Cái đầu ừm, tiên là buổi sáng em dậy em tắm nước lạnh nè, ừm, em luôn tắm nước lạnh, always way, lúc nào ừm, cũng là buổi sáng. Em có thể tại vì em không bao giờ tắm đêm, ừm. em tập về người em có hôi cái nào hôi thì em có thể À, thế lau à? người Tại sơ tại thôi. sao không tắm đêm? Em không thích tắm đêm bởi vì là cái chiến lược tắm đêm nó làm cho em nó thứ nhất là tóc nó bị ẩm, À, có nghĩa là nó liên quan đến vệ sinh cá nhân, em không ờ, thích tắm đêm. Tại vì với lại là tắm đêm, với những người anh có thể người ta khuyên là những người mà có vấn đề về về tim mạch á, không nên ờ, tắm đêm. Thay vì như vậy em chọn cái cơ chế khởi động buổi sáng bằng tắm thì, đấy, mạch máu mọi thứ giãn nở anh ra. lại hơi khác em nha. Rồi tiếp theo nữa là tắm đá thì em phải tắm vào buổi chiều, Ờ, em không làm đêm, tắm ờ, vào lúc mà cái thời điểm mà không có gió, ờ, nó lặng hết và cho tắm vào tầm là lạnh khoảng tầm lúc đó khoảng là 6 giờ tối là ờ, em kết thúc, là em tắm lạnh. Sau ờ, đó về em chỉ trội người thôi, ờ, còn buổi sáng em chọn lạnh. Tại vì buổi sáng anh biết là sau nhiệt độ cơ thể của anh sau khi ngủ dậy á, ừm. nhiệt độ đang ấm, khi em xối lạnh lên người cũng không Của có gì của nó anh thì lạ. ngược lại nhá, của anh thì ngược Anh lại. tắm đêm. Không, anh thì là buổi sáng anh tắm ấm tại vì là cái điều hòa anh để rất là lạnh. À, Thì cái nhiệt độ lúc mà anh lạnh buổi sáng lạnh dậy là người nó hơi run run, tại vì nhiệt độ ban đêm nó lạnh rồi, à, thì anh tắm ấm. Thế nhưng mà buổi tối gì gì, một là tắm đá, hai là tắm lạnh, tại vì là anh biết là anh tắm lạnh anh sẽ ngủ rất ngon. đúng rồi, chứ Đấy, nó thì rất nó là mình khác. mình nắm cơ chế nhiệt độ thôi. Đúng rồi, đấy. Và cái hay của việc khi mà mình ứng dụng á là mình hiểu Ừm, cơ chế. đúng rồi. Còn em còn áp dụng cả nóng lạnh cơ. Ừm, Nếu anh có thể cảm nhận như này, đầu tiên á là ừm, em có một ca là ca này là suy giãn tĩnh mạch, ừm, thì quá trình co hồi lại mạch máu em làm rất quan trọng, cái tính đàn hồi rất quan trọng, thì em cho nóng lạnh. ừm, Thì nếu anh làm nóng lạnh nha, nó cực kỳ buốt luôn, ờ, nó tê, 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 chấm, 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 chấm như vậy, ừm, thì bây giờ bọn anh bỏ vào nước sôi xong, anh quăng vào nước lạnh, ừm, chà nó tê hết bàn chân luôn. Và em làm như vậy, làm buổi sáng và những người làm đẹp á, làm đẹp họ cũng làm như vậy, họ sẽ ừm, có tắm, họ sẽ ngâm mặt của họ vào đá, xong họ qua đây họ làm nóng lạnh làm cho da giãn nở ra. Và từ đó dinh dưỡng nó vào da tốt hơn. ừm, Đó, thì tương tự như vậy mình tắm như vậy, thì em là ở trên đấy á, nó là như này, em không làm điều hòa, em có thói quen làm điều hòa bởi vì này, ừm, trên em lạnh rồi, ừm, không điều hòa bởi vì điều hòa mất nước. nó khô. Đúng rồi, khô và mất nước nên em không làm điều hòa, Ừm, nên buổi sáng dậy là cơ thể em lúc nào cũng ở trạng thái nóng hết. ừm, Và em tắm mà trên đó nó không giống nước ở đây đâu, trên đó nước rất lạnh. ừm, Đó, em tắm và gần như em tắm xong là gần như là buổi sáng em cảm thấy là rất là wow, rất là ừm, sướng. Đó, thì đấy là một trong những trải nghiệm của em. ừm, Đó, và cơ bản là mình cũng đọc, mình cũng nghiên cứu và mình cũng phải trả lời những cái người đang cố vấn cho em, những người giáo ừm, sư bảo là "Tại sao mày cho trọng nhân ngâm đá? ừm, Nó ảnh hưởng sức khỏe hay không, giãn mạch ừm, hay không?" Vân. Anh biết là tắm đá nếu mà ai để ý, tại vì mọi người tắm đá đều không đeo đồng hồ, em thì đeo đồng hồ, mình cũng đeo. thì cái nhịp tim á của nó mình sẽ quan sát rất rõ. Ừm, Đầu tiên vô nó tăng. đúng rồi, chính xác. Tại nó stress mà, Đúng tại rồi, 1, 2 phút đầu là cơ thể nó phải thích ứng đúng. và nó đau thì nhịp tim nó tăng, Nó tăng nhưng mà sau đó mình nó kiểm giảm. kiểm soát nó ổn định và Chính xác. em thì khoảng dao động từ khoảng 70, 71 thôi, đều Ừm, đó, cứ đều 70, 71 đó. ừm, Lúc đầu tiên vô mà nó lạnh, có hôm bọn em ngâm vào cái thời kỳ mà mùa đông của Đắk Lắk á, ừm, nó rất là lạnh, lạnh là có nghĩa ừm, là mình ở ngoài nó lạnh rồi, mình ừm, cởi áo vô gió nó thổi nữa, nó lạnh ừm, nên ngâm đá em nghĩ là nó sẽ nên ngâm ở cái thời tiết không có gió. ừm. Tại đôi lúc gió vô mà những người bạn Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. đó, thì tốt nhất là ngâm lạnh, ngồi trong thời Ừm, tiết nó yên tĩnh, thì cho nên bọn em làm như vậy. ừm, Nên là bọn em hay thiết kế những cái bồn ngâm nó ở chỗ vắng người là ừm, một, cái thứ hai nữa là kín gió đúng để rồi. ngâm. Đó, Ờ. em làm như thế. Thì, anh có đọc một cái nghiên cứu ấy, thì họ nói là lúc mà ngâm đá ấy, xong ra thì lúc đấy cơ thể toàn bộ năng lượng là nó phải dồn vào để tức là tạo sinh nhiệt Đúng rồi, để cân bằng. để dựa lên nhiệt. Thế thì những cái lúc đấy mà cơ thể tại sao dễ dễ bị cảm? Tại vì lúc đấy mà ra ngoài mà gặp những cái vi khuẩn, vi trùng ấy Đúng rồi, thì nó dễ bị nhiễm, tại đúng cái rồi, cái sức đề kháng nó đang dùng cho việc khác rồi. đúng rồi. Thế thì thế cho nên anh có bồn tắm đá ở nhà thì anh tắm xong một cái là anh ở nhà, chứ anh không đi ra ngoài nữa, Vâng, vâng, thì anh tránh. Thế thì, cái gió cũng là thế thôi. vâng, Rồi vâng, đúng rồi. thế còn cái Wim Hof thì là sao nhỉ? Em cảm thấy nhé, nó là challenge của ổng ấy. Ừm, Ông ngâm đá 2 tiếng, 3 tiếng, ông làm ừm, ra Guinness. Thì cái phương pháp đó như em á, em nói rồi, thì là nó giúp cho, mọi người đọc về Wim Hof đi, đây là một ừm, trong những cái mà một trong những cái tác giả mà Long nghĩ rằng là nó đã giải quyết được rất nhiều cái câu hỏi
vướng mắc cho tất cả mọi người. Ừm. Là tên của ông ấy là tạo ra phương pháp luôn, và ông đặt ông là người băng mà. Ờ. Thì là không phải là chỉ câu chuyện là đơn giản là mình ngâm vào đá, Ừm. mà ông ấy lại bơi qua luôn, ông ấy bơi qua sông băng luôn. Ờ. Đấy, thì gần như là mọi người đều nghĩ đó là một cái gì đó, nó Kỳ trái cục. ngược. Ờ. Đấy, nhưng mà khi mọi người đã đạt đến trải nghiệm của ổng ấy, thì Ừm. mỗi người có một trải nghiệm, bắt đầu từ việc tắm lạnh, sau đó Ừm. mình chuyển sang đá, Ừm. đá xong mình tăng dần lên. Và em cũng rất muốn trải nghiệm một cái câu chuyện liên quan đến sông băng đấy. Ừm. Tại vì là đối với em thì là, em chơi rất nhiều bạn ở Kazakhstan, Ừm. họ lạnh và Ừm. họ nói là "Bọn tao lấy băng bọn tao tràn Xoa lên người người." đầy nhiều lắm. Còn Nga thì có lễ hội luôn, có lễ Ừm. hội là tắm băng luôn. Em sang Đức tháng 10 thì chưa có tuyết đâu. Ừm, Thế nhưng mà anh sẽ chỉ cho em mấy cái địa chỉ đi ở Berlin ấy, thì ừm, đi những cái spa của họ. ừm, Spa của họ là cứ sauna xong ra tắm lạnh rồi lấy vâng. tuyết trà lên người. Đó, đấy, thì Cái đấy đấy là cũng hay một lắm. trong những cái em thấy rất là hay. Thì cái ông Wim Hof thì khỏi bàn rồi, tại vì nhờ ổng mà em giải quyết được rất nhiều vấn đề của người Việt Nam. Ừm. Tại vì là họ ghét mình mà, họ ghét mình tại vì mình làm những điều điên rồ và Ờ, họ mình có chuẩn. dẫn chứng. Đúng rồi, có Wim Hof dẫn chứng và ông ấy là người đầu tiên, em nghĩ là người đầu Ừm. tiên là, dùng những cái phương pháp hóa học để đo lường. Ừm. Thì bây giờ mình chỉ có một cách thôi, đó là mình cũng phải đo, tức là Ừm. mình phải có thiết bị để mình đo, để đó Ừm. là cái chắc chắn nhất. Và em thấy là, giống như câu chuyện mình nói về cái chuyện mà mình ngâm ngâm đá đi, nó sẽ Ừm. kiểm soát được nhịp thở, Ừm. thì đấy là cũng một là cách để làm cho cái việc mà sau này mình tập luyện Ừm. nó tốt hơn. Tại bản chất tập luyện anh cứ để ý đây, nhiều người họ không kiểm soát được hơi thở dẫn đến cái chuyện hấp oxy họ kém. Ừm. Đó, nên là Ừm. cơ bản là khi em coaching cho người khác, em khi Ừm. tập luyện xong em bảo "Tập trung hơi thở đi em ơi." Ừm. Thì có nghĩa là mình đang phải tập trung mình biết là mình đang thở hay không. Ừm. Và anh có thể quan sát được những người mà bị rối loạn nhịp ở khi nào? Ừm. Đó là khi họ gần đến cử tử, Ừm. họ sẽ ngáp và hơi Ừm. thở cá, thì đó gần như lúc đó là cơ thể gần như là rối loạn tuần hoàn. Ừm. Vậy thì khi mà cơ thể mình nhịp tim không ổn định, rồi hơi thở không ổn định, đó chính là mình đang rối loạn một cái gì đó. Ừm. Vậy thì cái việc đó kiểm soát lại, vậy thì chính là kiểm soát lại đấy chính là tín hiệu của cơ thể tốt lành. Ừm. Vậy thì cái longevity cũng vậy, cơ thể phải tự nhận biết ra và tự chữa lành nó. Ừm. Thì cái đá đó là một cái cơ chế để mình chữa lành thôi, Ừm. nó không có gì khác biệt cả. Ừm. Em nghĩ ông Wim Hof ông cũng đồng ý chuyện đó. Và Ừm. các nguyên tắc của Wim Hof thì em thấy ông là ông luôn dạy cho mình cách tiếp cận rất là từ từ, Ừm. cũng dạng đó là tắm trước, đó, xong bắt đầu là trả qua nhiệt độ này, trả qua nhiệt độ Ừm. kia. Thì những người làm đẹp bây giờ họ đang làm như vậy ạ, họ Ừm. tắm lạnh xong họ quay quần sang tắm tắm ấm nóng, Ừm. rửa mặt cũng họ đang rửa như vậy. Ừm. Và vừa rồi anh gặp một người, người đó luôn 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 có một câu chuyện là ông có cái game là đoán tuổi của ông ấy. À. Thì bất ngờ là ông ấy làm đúng như thế, là ông dùng đá nhưng mà đá không phải là đá mà đá, kiểu như là, mình mua ngoài đường mà ông Ờ. tự làm đá sạch, đá Ừm. từ khoáng, xong ông tự chà mặt ông ấy. Ừm. Ông có một cái nắp ông đặt vào ông chà mặt ông, Ừm. sau đó là ông rửa nước nước nóng, cứ nóng lạnh và tiếng đàn hồi da rất cao, da ông rất đẹp. Chính vì thế là người ta Da sẽ nó không căng đoán ha? Ờ. rất căng và người ta không đoán được cái da của ông ấy, không Ừm. đoán được tuổi của ông ấy. Đó, ông năm nay 62 tuổi nhưng ai Ừm. cũng đoán ông 47. Ừm. Đó là một người em biết về một Ừm. người rất là trẻ. Thế trong, các diễn viên của Hollywood có Tom Cruise ấy, là chuyên môn rửa mặt bằng bằng, nước lạnh, nước đá buổi sáng. Dạ, Đấy, cứ nhìn, Tom Cruise cứ tưởng là bạn ấy là Botox nhưng không phải đâu, là rửa mặt bằng nước lạnh. ừm. Còn Đấy. longevity thì anh biết ở Việt Nam cũng bắt đầu có những người tìm hiểu, và Ừm. quốc tế thì có một người rất nổi tiếng vừa rồi, cái ông Triệu Phú, đúng không? Brian Johnson. Bryan Johnson, Brian Johnson thì ông Don't Die đúng trên, rồi, show trên Don't Netflix. Die, đúng rồi, ông show Netflix, ông làm bộ phim, Ừm. ông làm rất nhiều cái thứ mà mọi người đều nhìn vô, như anh em mình nhìn vô thì rất bình thường, Ừm. nhưng người bình thường nhìn vô thì rất rất là kỳ Kinh lạ, khủng. đúng không? Ông uống hơn 180 viên supplement, Ừm. ông truyền huyết tương con trai ổng á, Đúng rồi. rồi ổng ngủ, rồi ổng ăn một cái chế độ ăn diet, ông cũng Ừm. ăn AF, ông cũng ăn chế độ ăn rau. Ừm. Đó, rất là nhiều chế độ ăn mà ổng testing qua tất cả. Ừm. Đó, và gần đây nhất là có một trong giới thể hình của tụi em thì có một cái Ừm. anh body rất là đẹp, người Ừm. da đen và buổi sáng dậy cũng một cái chậu nước lạnh này Ừm. và ngâm mặt toàn bộ vào nước lạnh đấy. Ừm. Nhưng mà toàn bộ là dùng gì? Dùng khoáng hết. Ừm. Đó, dùng khoáng hết toàn bộ. Và em nghĩ rằng là, các cái phương pháp này em nghĩ dần dần mọi người sẽ bắt Ừm. đầu, biết đến. Em nghĩ đây là một cái podcast mà, Ừm. cho mọi người ở đây đều Ừm. lần đầu tiên nghe Ừm. và họ sẽ bắt đầu họ tìm hiểu. Thế nếu mà giả sử khán giả chương trình mà có nghĩ là, Long với Linh ngồi ở đây chém gió ấy, thì mình có một vài dẫn chứng nhá. Ừm, Thì có một vài cái tên tuổi nổi tiếng mà toàn là các bác sĩ trên thế giới cả. Peter Attia là một này, ừm, Huberman Lab là hai ừm, này. Bryan Johnson không nói làm gì, rồi, ông đấy thì, hơi hơi quái rồi. rồi, Rồi còn thêm, David Sinclair này. David Đấy, Sinclair, thì mọi người cứ cứ research và tìm những cái, tên tuổi đó và họ sẽ dẫn chứng. Nhưng mình chỉ nói trước cái là cái đề tài họ nghiên cứu rất là sâu, tức là đúng có rồi, cái podcast của họ thì họ nói, đôi khi họ nói về vấn đề y học hơi sâu quá thì người người thường nghe nhiều lúc chán và có thể là nó rất là căng thẳng. vâng, Thế nhưng mà đấy là những người mà đạo hàng đang nghiên cứu về longevity và đang dẫn đầu cái trend longevity của thế giới. Thế bây giờ mình còn phần cuối cùng của longevity nhá, mà mọi người ít khi nghĩ đến khi nói đến sức khỏe là sức khỏe vật lý và sức khỏe tinh thần. vâng, Thế thì cái sức khỏe tinh thần ấy, ví dụ giả sử mình, có bị trầm cảm
hay là mình stress nhiều quá hay cáu giận thì tất nhiên là nó sẽ dẫn đến là ảnh hưởng đến sức khỏe vật lý, lúc đấy ngủ kém, ăn kém, chả còn đầu óc làm cái gì khác Vâng, nữa. vâng. Thế thì, Long cũng là, một social media influencer, Ừm, mà người ta bảo thì cây to thì đón gió lớn. vâng, Thế nghĩa là sẽ có rất là nhiều cái ý trái chiều, có người vâng, người ta lên có thể người ta chửi bới, người ta đe vâng, dọa. đúng anh. Thế thì, cái cách tiếp cận của Long đối với mental health là như thế nào? Vâng. Thực ra là, với em thì em coi đó là những cái tín hiệu, có nghĩa là Ừm. rất nhiều cái information, thông tin bên ngoài Ừm. đưa vào mình. Vậy thì cái mà định hình lên cái con người mình của một ngày ấy, Ừm. thì em gọi thông tin ban đầu đi vào. Thì em là tiếp cận buổi sáng á, là Ừm. em nói là cái thông tin ban đầu đi vào đó nó quyết định đến cả ngày của bạn. Ừm. Thì buổi sáng em sẽ chọn một hoạt động quan trọng nhất là Ừm. em đọc chủ động. Có nghĩa em chọn thông tin em vào, em không bao giờ cho thông tin thụ động, Ừm. cái đó rất quan trọng. Có nghĩa là, cái não bộ của mình mình phải Ừm. thiết kế cho nó cái luồng nào vào, luồng nào ra Ừm. để mình chọn lọc cái thông tin của mình. Ví dụ Ừm. bây giờ người ta chửi bạn mà bạn không biết nó là chửi bạn thì bạn nhập nó vào, Ừm. thì bạn tự dính vào cái chuyện đó thôi. Ừm. Vậy thì làm sao để lọc được cái đó? Có nghĩa là khả năng phân lọc được tín hiệu, Ừm. thì trong có một thứ có thể làm được đó. Nếu anh đi thiền Vipassana thì chúng ta đi ngược lại quá trình đó, chúng ta cắt tín hiệu. Anh có thể là người ta không cho mình nhìn Ừm. người khác, người ta không cho mình nói, người ta không cho mình nghe, có nghĩa là cắt hết toàn bộ, nghe Ừm. chủ động tất cả mọi thứ đấy. Thì đó là chính là em gọi là cắt tín hiệu. Còn đối với, đó là ở Việt Nam, gọi là quốc tế Ừm. là gắt hơn. Quốc tế là nó cho mình vào cái bon, cho mình vào Ừm. một cái, gọi là, một cái nơi kín toàn bộ và tách biệt Ừm. mọi người luôn, ăn đưa tận nơi và mình thiền tại cái bon đó luôn. Ừm. Đó, thì, đó là một trong những cái thứ cắt tín hiệu, và từ cái đó mình từ nguyên tắc thiền định đó Ừm. thì mình thấy là ô kê, mình sẽ kiểm soát được cảm xúc của mình Ừm. quan sát cảm xúc của mình. Chẳng hạn như là có ai đã chửi bạn, nhưng bạn có kịp quan sát nó hay không? Ừm. Hay bạn quay lại bạn chửi người ta? Thì đấy là em nghĩ là meditation á, là cái Ừm. key của cái lần thứ 5 liên quan đến là mental health. Ừm. Thì khi mà thực ra là đó là một cái phương tiện, một cách thức, một Ừm. giải pháp cho chúng ta nhìn ra vấn đề thôi. Ừm. Và khi mà quan sát được cảm xúc của chính mình ấy, cái đó không có gì bằng hết. Ừm. Tại vì là khi em quan sát chính mình thì anh sẽ gần như có tất cả mọi thứ. Mọi người đều bảo lắng nghe cơ thể, quan sát cơ thể như thế nào. Đúng rồi. Bạn luôn nói là bạn cáu gắt nhưng bạn có bao giờ bạn biết bạn cáu gắt không? Hay đa phần bạn cáu gắt xong bạn chửi người ta xong, bạn mới Ừm. quay lại, ok lúc anh nóng quá, anh mới làm như vậy. Và cái cảm xúc nó sẽ quyết định đến hành động, Ừm. hành vi. Vậy thì mình biết là cái cảm xúc nó được quy định bởi não nào. Ừm. Chúng ta có rất là anh biết nghe cái não bò sát, thì cái việc não bò sát nó đi theo cái câu chuyện là trốn chạy, Ừm. gọi anh gọi là não rừng. Não của bò sát là não của con khỉ ở trong khi mình chúng ta di truyền đến giờ chúng ta vẫn còn nó. Ừm. Nó thấy lửa là nó chạy, nó thấy ai đánh nó đánh lại. Ừm. Đúng không? Nó có tư duy là nó tư duy bỏ chạy và trốn chạy. Ừm. Rồi vậy thì và nó phản ứng rất nhanh, nó gọi là não nhanh. Vậy thì mình phải rèn luyện cái não đó Ừm. bằng cách nào? Đó là bằng phải tập cái tính quan sát, Ừm. tập cái tính tư duy bằng cái não đó. Ok thì bằng thiền định là công cụ đến Ừm. đó nhanh nhất. Ví dụ mình quan sát mình giả sử con muỗi đốt mình, mình biết con muỗi đang đốt mình. Em là một người thiền để mình quan sát cả một ngày hôm đó những cái gì tác Ừm. động vào người mình và mình phản ứng ra sao. Ừm. Cái đấy rất, rất, rất quan trọng. Là lắng nghe theo cái phản ứng của bản thân mình. Đúng rồi, đó là cực kỳ quan trọng. Vậy thì tiếp nữa, Ừm. khi mình lắng nghe xong thì anh hình dung là tại sao mình có thể dễ thiền, bởi vì cái chế độ ăn của mình nó liên quan đến thiền rất là quan trọng. Ừm. Thì có rất nhiều chế độ ăn liên quan đến não bộ, với là mình biết là cái não bò sát đấy, Ừm. mình phải nuôi dưỡng cái não đó như thế nào. Ừm. Thì em là một người là có chế độ ăn cho não bộ của mình, Omega 3 chẳng hạn, nó tốt Ừm. cho não bộ, chẳng hạn như vậy. Thì tất cả những cái chế độ ăn đều liên quan đến giấc ngủ, chế độ ăn nó liên quan đến meditation. Ừm. Nên là khi mà anh đi thiền người ta cho anh ăn cái gì anh sẽ nhìn rất rõ. Ừm. Chế độ ăn đa phần là rau củ và không bao giờ ăn khuya hết. Anh có thể Ừm. là kết thúc bữa ăn của cái ngày thiền hôm đó là lúc nào cũng 15 giờ chiều. Ừm. Anh thấy rất nhiều liên quan đến nhau. Vậy thì Ừm. bản thân nhiều người họ không không thiền được, bởi vì họ chưa tiếp cận đúng phương pháp. Ừm. Họ phải ăn một chế độ ăn nào để cho thiền, họ phải vận động một chế độ cho vận động. Nên Ừm. là khi em bị rất nhiều người, ví dụ thời gian đầu em bị chửi rất nhiều về cái chuyện ứng Ừm. dụng như vậy. Đó là cái cách mà nó tác động của mình không quan trọng bằng cái việc mình phản ứng với nó, Ừm. thì cái phản ứng rất là quan trọng. Vậy thì em ngồi em kiểm soát phản ứng, đó dần dần em rèn luyện cái đó. Ừm. Khi em rèn được rồi thì bây giờ em rất là thực sự tuyệt vời. Ừm. Bây giờ là bây giờ giả sử như chất trong tất cả mối quan hệ luôn, chứ không phải Ừm. chỉ cái chuyện là liên quan đến các cái vấn đề social Ừm. damage. Thì ví dụ với vợ Ừm. em về nhà bây giờ giả sử có một cái lời nào đó nó, kiểu là, hơi hơi tiêu cực chẳng hạn, Ừm. "Sao anh giờ này mới về, đi tập về khuya thế, muộn Ừm. thế?" vân vân. Thì cái đúng ra là mình bảo: "Anh đi tập thôi mà sao em lại la anh?" Ừm. Thì đó là mình nói câu đó, đúng không? Nhưng mình bảo là "Mình nói cái đó để làm gì? Ừm. Không giải quyết chuyện gì cả." Thì thay vì như vậy thôi, "Ô sorry em, hôm nay anh đi hơi muộn Ừm. và lần sau anh sẽ rút kinh nghiệm." Hoặc là lý giải là tại sao vợ mình lại hỏi thế, cô ấy chờ mình về Đúng, để cho con đúng, đi ngủ hoặc đúng là mà, có hoặc là việc gì cô cần nấu thảo ăn, luận. cô chờ mình, vân vân. Ờ. Thì tất cả những yếu tố đó mình đôi lúc mình mỗi lần như vậy mình sửa, nhưng mà để Ừm. đến điểm này anh ạ,
là phải trả giá rất nhiều điểm trước, Ừm, không phải đơn giản. Vậy thì cái con người của mình á, đầu tiên là OK, người ta chửi em chửi lại chứ, ừm, có chửi lại đó, nhưng mà khi chửi lại đó thì mình thấy được cái tín hiệu đó, nó cứ như ừm, này, chửi rồi lại chửi, rồi chửi rồi lại chửi. nó đè lên nhau, Đúng rồi, và mà vấn đề thì nó vẫn còn không giải quyết được. đúng rồi, và nó càng ngày nó càng kinh khủng. Và cái Ừm, năng lượng nếu mình quan sát đó là năng lượng tiêu cực ừm, vô cùng, và càng ngày nó càng to, ừm, vậy thì mình cần gỡ nó ra. Vậy thì ví dụ anh chửi em im, stop. ừm, Nên là cái ừm, câu chuyện là để mà có một cái phương pháp trong tất cả ừm, mọi thứ đó là dừng đã, ừm, stop. Đó, bất kỳ điều gì dừng cái đã. ừm, Và khi mà gặp bất kỳ một cái vấn đề gì tiêu cực, việc đầu tiên là stop, ừm, không làm gì hết. ừm, Em cứ không làm gì hết, em đi ngồi thiền hoặc là em đi, đi đâu ừm, đó quan sát lung tung đó chứ không có nói ừm, cái gì, không nói. Cơ bản là cái miệng của mình nó kiểm soát được cái đó. Thì dần dần là nên là ở trong cái việc thiền anh người ta tịnh khẩu, người ừm. ta không cho mình nói và anh biết không nói 10 ngày. Có anh có em biết có cái chùa ở Thái Lan hình như có cái chương trình đấy. Ý em nói là câu chuyện Ờ, đó chỉ là thực ra bản chất nó nhịn tín hiệu thôi. ờ, Thì đó em nghĩ là cái sức khỏe của tinh thần là khả năng bạn quan sát được cảm ừm, xúc bản thân và bạn điều khiển nó. Bạn điều khiển nó có nghĩa rằng là bạn quan sát nó, chứ ừm, không phải điều khiển nó là bạn chuyển từ bực sang buồn, buồn lại sang không buồn, vân ừm, vân. Thì cái đó bạn đang chơi trò chơi cảm giác rồi. ừm, Thì bạn chơi trò cảm giác thì đó không phải là thiền. ừm, Bạn quan sát nó, ví dụ như con muỗi cắn bạn thì nó sẽ bay đi, nó ừm, đau để nó hết đau. Vậy thì trong trong câu chuyện cuộc đời cũng vậy, nó lên rồi nó xuống, ừm, buồn rồi hết buồn, rồi lại ừm, vui. Nó cứ lặp đi lặp lại như vậy. ừm, Sức khỏe mình cũng thế. Vậy thì khi mà mình biết được cái đó ừm, thì mình cứ quan sát nó thôi. ừm, Thì chính vì thế là gì? Như bạn là, thiền sẽ giúp cho mình sống lâu ừm. hơn. Tại vì thực ra nó bảo vệ được cái health. Nó gọi là kiểm soát cảm xúc. Đúng rồi, Kiểm kiểm soát soát cảm cảm xúc. xúc thì nó sẽ làm mạnh sức khỏe tâm lý, mental health. Một chút ý kiến về cái vấn đề mental health này anh có thể muốn chia sẻ với cả các bạn khán giả nữa là, anh chia cái mental health đối với anh ấy thì nó có 2 bộ phận, một là outer và một là inner. Outer là tất cả cái ảnh hưởng của Bên bên ngoài. ngoài, còn inner là cái ở tự bản thân mình. Nói về outer ấy, tức là comparison is a killer of joy, tức là so sánh ấy là sẽ giết chết cái sự hạnh phúc. Và cái câu thứ hai là happiness comes from within, tức là, hạnh phúc là đến từ bên trong. Ừm, Thế thì bây giờ anh đối với giới trẻ anh giải thích thêm một cái là tại sao comparison là killer of joy nhé. Tức là các bạn lướt TikTok, các bạn lướt, Instagram, bao giờ các bạn cái thuật toán của nó ấy, là bạn muốn xem cái gì thì nó sẽ đẩy cho bạn nó xem rất cái cái đó. đấy. Còn Đấy, thế thì các bạn trẻ xem là tại sao, ôi, sao nó thành đạt hơn mình, nó xinh đẹp hơn mình, cuộc sống của nó phong phú hơn mình. ừm, Thế nhưng mà thật sự như anh làm, marketing thì anh cũng làm việc với rất là nhiều bạn, KOL rồi. Ở Việt Nam thì ít nhưng mà ở Đức thì rất là nhiều, ở Đức và châu Âu. Thì, anh cũng từng, đi ăn tối, đi cùng các bạn đi nghỉ để quay video, quay chương trình quảng cáo. Thì những cái lúc mà các bạn đưa lên toàn lúc đẹp đẽ nhất thôi. ừm, Chứ còn các lúc các bạn có mental breakdown hoặc thế này thế kia các bạn không đưa lên, các bạn mà đưa lên thì các bạn giết cả cái social account của các bạn ấy. ừm, Thế cho nên là đừng nhìn cái vẻ bề ngoài và cứ đánh giá là người ta hạnh phúc hơn mình, chưa chắc nó đã là thế đâu. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai là người ta hạnh phúc, người ta đau khổ chả liên quan đến mình cả. Nghĩ lại mà xem. ừm, Người người ta có giàu hay là người ta có nghèo, ngày mai mình giờ đấy mình vẫn phải đi làm, ừm, công việc mình vẫn thế, deadline mình vẫn phải làm. đúng rồi. Thế thì nó không ảnh hưởng gì đến mình đâu. Cho nên là tránh những cái đề tài đấy ra và tránh so sánh. Mình đi tìm những cái gì đấy, cái đấy nó không giúp được đến mình. Thế bây giờ quay lại là về inner nhá, tức là về bên trong, tức là làm được cái gì cho tốt cho mình. Nghĩ là mình hôm nay so với ngày hôm qua là thế nào? Hôm nay mình đặt ra được là những cái mục đích mình muốn làm là cái gì? Mình đã làm xong chưa? Thế bản thân mình học hỏi được cái gì? Thì nếu mà mình chú ý vào bản thân của mình hơn ấy, thì sẽ thấy là cuộc sống của mình hạnh phúc hơn. Ừm, Tại vì đó là cái gì đấy mà mình có thể kiểm soát được. Chứ còn ví dụ Long bây giờ Long đi công tác hay là Long làm startup hay cái gì đấy, anh có thể giúp, anh có thể hỗ trợ. ừm, Thế nhưng mà đối với cái bản thân anh ấy, đối với cái cảm xúc của anh ấy thì nó chỉ ảnh hưởng một cái phần nào nhất định thôi, rất là nhỏ. ừm, Còn cái cuối cùng vẫn là cái cuộc đời cái cuộc đời và con đường mà anh phải đi. ừm, Mà cái này thì em có thể biết là dân startup mình ấy, thì ừm, thường là cái dân, startup thì thường tại sao startup là đi những con đường mà người ta chưa đi, vâng, thì thường là những đứa cứng đầu và bảo thủ. vâng, Thế mà nếu em bảo em bị chửi thì đơn giản nhất là Elon Musk đi, ừm, làm Tesla cũng bị chửi, ừm, làm SpaceX cũng bị chửi. vâng, Xong bảo NASA nó kỹ thuật như thế, nó bắn tên lửa lên nó chưa thu lại được. vâng, Ông này thì còn không có bằng kỹ sư mà ừm, đòi đòi thiết kế tên lửa. ừm, Thế là ông ấy làm được. Thế lúc bây giờ làm được thì đổ nhau đi mua cổ phiếu rồi vỗ tay rồi khen. ừm, Nhưng mà, lúc chửi thì ai chửi cho? rồi, em hiểu. Đấy, thế thì cho nên là cái startup founder mình cũng cũng biết có nhiều bạn là dễ bị mental breakdown Ừm, về bố mẹ chửi, đồng nghiệp chửi, xong rồi, mày đi cái
anh chính bản thân anh là anh làm cái gì bố anh cũng phản đối. Chả biết bố có nghe không nhỉ? Hồi trước là, chọn công việc của một cái startup, cái hồi đấy cái công ty Rocket Internet là cái lò startup của Đức. Wow! Mày học ra trường sao không đi cái công ty nào mà nó có tên tuổi ấy, lại đi startup làm gì? Xong rồi, ờ, anh hồi đấy chuyển từ Rocket Internet anh chuyển sang làm với Mercedes. Thế là bố lại bắt đầu mừng, thế làm công ty nó có danh tiếng, đúng không? Công ty to. Thực ra hồi đấy anh sang là anh muốn là xem là các cái tập đoàn lớn nó build startup như nào. Xong rồi làm 2 năm đùng phát rồi bố ơi con bỏ việc, con mở công ty riêng. Bảo sao mày người ta mong vào không được, đang là công ăn việc làm đang ổn định, lương đang cao tự nhiên bỏ. Thế đấy thì làm startup xong rồi hết cái này đến cái khác. Bố bảo mày để tiền mua đất đi hay là gửi tiết kiệm. Thế là nói chung là mình làm cái gì, đấy là người thân trong gia đình nhá. Bạn bè thì không nói. Bạn bè thì nó bảo là ôi công việc vất vả rồi là burn out rồi đủ kiểu. Đấy thì đến ngày hôm nay đấy là vẫn là đi cái con đường của mình. Đấy, thế thì đối với các bạn trẻ nhá thì mình khuyên là ít social media đi. Và social media thì dùng nó để học những cái gì nó lợi ích cho mình ấy. Mà anh subscribe Facebook của anh toàn là Financial Times với cả Harvard Business Review với cả Fitness với Longevity chứ anh có subscribe là người mẫu với cả diễn viên đâu. Có nghĩa là cái đó là giống như là một cái em thì được gọi là chủ động trong việc phải Đúng lọc. rồi, mình Thiết kế chọn mình thông cũng tin. phải lọc. Đấy, thiết kế phải lọc. Thì em thiết kế phải lọc mà. Thực Đúng ra rồi. bản chất là cái outer với inter là em thiết kế. Thì đó chính là cái khả năng của mình. Khả năng quan sát để mình có thể lựa chọn. Thì như em nói là thoải mái sự lựa chọn mà. Bạn có thể lựa chọn điều bạn muốn và nó thiết kế định hình con đường của bạn. Đúng rồi. Ví dụ bạn có thể ngồi với ai, câu chuyện của họ nói ra cho bạn những cái gì, bạn có một quan hệ như nào, bạn lựa chọn người yêu ra sao. Tất cả mọi thứ đó nó đều tạo ra cái bạn muốn. Nhưng mà vấn đề là không ai nhìn ra điều đó. Không ai nhìn ra điều đó. Còn em thì em nhìn rất rõ cái đó. Giống anh cái chuyện đó, thứ nhất là em surprise cái em muốn. Và em không bao giờ để cho thông tin chủ động đến em. Đúng rồi. Cái việc đầu tiên là quảng cáo là em báo cáo quảng cáo ngay. Em bỏ quảng cáo. Em báo quảng cáo ngay, không bao giờ để quảng cáo tới chỗ đó. Em bỏ qua hết. Và đặc biệt hơn có một cái điều, đó là gì? Rất nhiều người muốn kết bạn với em. Và em đồng ý nhé. Ok, với cái sự tôn trọng của Việt Nam tôi đồng ý. Nhưng mà khi mà tôi bắt đầu bạn được đề xuất trên kênh New Feed của tôi thì em sẽ bỏ follow. Khi mà cái giá trị bạn không mang lại cho tôi thì tôi bỏ follow. Và rất nhiều bạn bảo là em không để giờ để cho họ lên New Feed của em. Tại em coi là gì? Cái New Feed của mình định hình con người của mình. Định hình cả một cuộc đời của mình. Đúng rồi. Nên là gì? Buổi sáng em chọn chủ động là như vậy. Buổi sáng em chọn một ly cà phê giàu CGA. Một ly cà phê không đường. Bọn nó bảo tại sao phải uống cái ly cà phê sữa? Thì đó là bạn không phải là mình. Thì mỗi người sẽ có một cách chọn. Đúng Nhưng rồi. em nghĩ là cái cá nhân em nghĩ rằng là em sẽ không dám phân định là đứa nào chọn đúng và đứa nào chọn sai. Tại vì đến thời điểm này em cũng không biết là thực sự là cái lựa chọn của mình có đúng không? Lựa chọn của mình đúng hay không và mình không để khuyên các bạn là theo lựa chọn của mình. Đúng rồi. Và theo lựa chọn của mình thực sự các bạn hạnh phúc hơn không? Và tại vì mỗi con người họ đều có thời gian hữu hạn về mặt vật lý. Thì em mong muốn là ok thì bạn cứ chọn của bạn và mình vẫn chọn của mình. Nếu bạn khi nào đến một thời điểm bạn thấy cách chọn của mình phù hợp thì bạn có thể follow. Còn nếu bạn cảm thấy ok thằng này tiêu cực quá, thằng này nó suốt ngày ăn khoai lang hay làm trắng trứng thì nó không ok. Cắt đi. Thì cắt thôi. Đấy, thì đấy là một trong những cái mindset. Người ta bảo là you are what you eat nhé. Tức là bạn là cái mà bạn ăn. Thế nhưng mà anh cũng có thể nói là you are what you read. Thì cái đấy là cái thuốc bổ tinh thần cho mình. Thế thì chọn cái mà đọc. Mình chọn cái ăn như thế nào thì mình chọn cái đọc cũng như là như thế. Đấy thì giống như là buổi sáng em đọc, ví dụ em hiện tại đang có một cuốn sách rất là hot là cuốn sách của Tim Ferriss. Thì Tim Ferriss nó viết 2 cuốn là cuốn 4 giờ và làm việc 4 giờ. 4 hours work week với cả 4 hours bây giờ có cuốn mới dịch của Việt Nam đó, cuốn sách Công cụ người khổng lồ. Thế à? Thu nạp Titan. Thì thu nạp cái đấy Titan chưa thì đọc. nó chia ra tâm thân trí. Thì tâm thì thân đầu tiên em đọc về thân trước. Đầu tiên em không bao giờ chọn là financing hay là chọn về trí mà em chọn về cái body trước. Thì trong đó nó sẽ có khoảng hơn 200 nhân vật. Thì với khoảng tầm 70 nhân vật đầu tiên thì tất cả những người rèn luyện thể thao, sức khỏe là top đầu thế giới. Thì trong đó có cả Wim Hof, có cả Arnold, có rất nhiều. Rồi cái phần thứ hai liên quan đến finance thì tất cả những người có chiến lược finance như nào. Cuối cùng là trí đó, thì nó chia ra 3 phần cấu phần và như vậy. Và ví dụ chẳng hạn như em lựa chọn em đề 3 vô thân trước, nhưng mà ví dụ bạn kia cũng mua giống em nhưng đề 3 vô là finance chưa. Nhưng mà hỏi cái cách chọn là đúng cái nào là sai thì không có nào đúng và sai cả. Bạn cứ chọn cái bạn muốn đẩy đề 3. Và cuộc đời của em luôn nói là cái việc mà cái thông tin đầu tiên của cuộc đời mình vào ban ngày rất quan trọng. Nếu bạn nhận một thông tin tiêu cực, bạn đề 3 vô, bạn cầm điện thoại vô. Em chia sẻ với công ty em liên tục như vậy, hơn 100 bạn em luôn nói đề 3 vô, bạn để điện thoại trên đầu giường là bạn xong rồi. Bạn xong cuộc đời của bạn chắc chắn luôn.
Mình đã tại vì em đã từng như vậy. Em đã tìm được khi em bị như vậy và em thoát ra. Có thể trước đây em mới làm startup thì một, công ty trách nhiệm một mình tao mà, khách hàng nhắn tin thì sáng check lên để luôn luôn làm hết. Sau đó em thấy là cuộc đời em cực kỳ rối lắm. Thế việc đầu tiên là gì? Em để điện thoại dưới tầng dưới, em lên cho em ngủ và không bao giờ có điện thoại trên giường, không bao giờ có điện thoại trên giường, never. Và không bao giờ lướt điện thoại trước khi ngủ. Khi em để lên giường ngủ là em chỉ ngủ mà thôi. Từ đó em thấy chất lượng cuộc sống em tăng rất nhanh. Ok không ạ? Chẳng buổi sáng đi, em đọc một cuốn sách rất hay, nó truyền cảm hứng cho em cả một ngày. Truyền cảm hứng một ngày. Còn nếu mà em lướt Facebook, em đọc một tin tiêu cực là em tiêu cực nguyên ngày. Rất là bất ngờ. Thì đấy em nghĩ rằng là cái việc đó cực kỳ quan trọng. Nên là em nói các bạn là hãy định cái đoạn bạn đọc ấy rất là quan trọng và hãy lọc nó. Vậy thì thiết kế phải lọc bằng cách nào? Nên đặt câu hỏi là thiết kế phải lọc bằng nào trong khi bạn xung quanh tao đều cầm điện thoại, đúng không? Vậy thì đó cũng là một dạng thông tin. Ví dụ anh chơi với những 10 người đọc sách thì anh sẽ đọc thằng đọc sách thứ 11. Nhưng mà anh chơi với 10 thằng đi nhậu thì anh sẽ thằng đi nhậu thứ 11. Chính xác. Rồi anh chơi với thằng Chọn bạn mà chơi đấy. 10 thằng gan nhiễm mỡ thì chắc chắn mày thằng gan nhiễm mỡ thứ 11. Thì tất cả những thứ gọi là thông tin, định hình nên thông tin. Có nghĩa là anh tiếp cận người đó chính là thông tin. Vậy thì tất cả những cái đó phải tư duy là mặt data, mặt thông tin. Ví dụ buổi sáng em chọn một cái xe em đi, em cũng chọn cái xe nào em đi cho mình cảm thấy vui vẻ nhất. Đúng Chứ rồi. không phải là một chiếc xe mà áp lực nợ. Đúng rồi. Thì tất cả em gọi là thoải mái sự lựa chọn. Cái câu đó là em hay dùng cho em. Đó thì nhắc nhở mình. Nên buổi sáng uống một quán cà phê không phải là quán cà phê quá xịn, một ly cà phê 20.000 thôi. Nhưng mình chill với nó, mình cảm thấy feeling. Và đó là cuộc sống. Cuộc sống là những trải nghiệm, những cảm giác đặc biệt. Mỗi cây rung thôi là mình cũng có những cái cảm nhận với nó. Chứ không phải để trôi qua những cái gì trôi qua không có nghĩa là mình để nó trôi qua quá tầm thường của một ngày. Và em nói là cái duy nhất thôi đó là thời gian thôi. Khi nó trôi qua rồi không bao giờ lấy lại được. Đúng rồi. Và cái đó là cái quan trọng nhất. Nên anh nói là ok tất cả mọi thứ ok tôi có thể là kinh doanh bởi vì tôi có thể giúp cho tôi quản lý finance để quản lý thời gian của tôi. Và khi mà mình quản lý thời gian thì mọi cuộc đời nó rất là thích. Đơn giản. Và một ngày tồi tệ thì ngày hôm sau nó sẽ tiếp tục tồi tệ. Còn bạn muốn kết thúc nó thì bạn phải thay đổi nó. Đúng thế rồi. thôi. Chứ bạn bảo anh ơi anh muốn thay đổi, thế ngày hôm nay em thế nào? Sáng 9 giờ em mới dậy. Và đặc biệt con người luôn cho mình cho phép một cái thói quen là ok là chủ nhật mà anh. Em không bao giờ có chủ nhật. Em chưa bao giờ định nghĩa có chủ nhật. Em thề với cuộc đời em chưa bao giờ em có thứ hai và chủ nhật. Em có ngày thứ nhất và 365 ngày. Tôi đã hoàn thành ngày thứ nhất, ngày thứ hai, ngày thứ ba, ngày thứ tư, ngày thứ năm, thứ sáu. Để cái não em nó phản ứng là ok thứ bảy nhật là mày được nghỉ mà, mày rest no. Vẫn là ngày thứ 10 và tôi vẫn đi làm. Còn nếu mà lúc nào cần rest thì mình cứ rest thôi. Đúng rồi, nó là cuộc sống là như vậy anh ạ. Nó 3 lần mà chứ đâu phải là mọi người đều nghỉ thứ hai và chủ nhật. Anh cũng phải nói là nha, mình khác một tí nha, mình là tự chủ. Đấy, tức là mình làm được thì mình được, còn mình lỗ thì mình chịu. Thế nhưng mà những bạn mà đi làm công ăn lương, đi làm cho công ty thì cũng có thể khác rồi, tại vì thứ bảy chủ nhật là vẫn được nghỉ, còn không là xã hội là bắt họ như thế. Thì cái đấy là anh em mình là hơi khác một tí chút. Nhưng mà thực ra bản chất nó vẫn là nằm trong một bản chất anh ạ. Họ thứ bảy nhật họ được cái gì? Ví dụ như với họ rest đó là họ được một giấc ngủ. Nhưng thực sự giấc ngủ nó có chất lượng hay không? Cơ thể thực ra bản chất ai cũng được hết, nghĩ cũng được, mà làm cũng được. Nhưng mà quan trọng là cái được đó thực sự có được hay không, có đúng đắn hay không, hay là chỉ vì là cả ngày cả tuần làm việc mệt mỏi quá và thứ bảy chủ nhật tôi đi ngủ vì cái mệt mỏi đó thì không đúng. Ngay cả đi làm việc mệt mỏi là không đúng rồi. Bạn phải được cái gì đó trong cái đó. Vậy thì đi làm nếu bạn được mệt thì quá ok. Được mệt có nghĩa là tôi thích cái mệt đấy. Chứ tôi bị mệt. Vậy thì em luôn chọn là tôi không bao giờ tôi cảm thấy tôi bị cả, tôi được. Nên là anh cái đoạn đầu tiên anh có thể thấy em là em cảm thấy những gì xảy ra với em nó xứng đáng xảy ra với em, có nghĩa là nó xứng đáng, nó là một cái rất là positive, rất là tích cực chứ không phải tiêu cực. Đó nên là em luôn sẵn sàng cho mọi thứ bởi vì là em luôn cảm thấy là nó xứng đáng với mình. Nên là giống như là giả sử người ta chửi em, nó xứng đáng em được điều đó. Còn việc của em là phải phản ứng với nó và thay đổi nó thôi. Và cái câu chuyện bị chửi ấy là một phần như vậy. Em nói với anh là em bị bố mẹ chửi, em bị bạn bè chửi. Có một câu chửi này em rất bây giờ em quay lại em và nói chuyện với thằng đó, thằng bạn em nó hỏi là nó học kinh tế đã, đại học kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh. Em học y thì nó thật là em không biết P&L, không biết cái gì cả. Thế khi đầu tiên em về là lúc đó nó đang năm tư, em cũng đi làm rồi. Nó bảo là mày kinh doanh mày có tính bạn kinh doanh không? Phải cái kinh doanh không? Là cái gì nhỉ? Em nói câu ấy, em sorry em nói hơi xấu rồi đó, nó hơi bậy đó. Tao đéo có gì hết. Tao chỉ có máu liều thôi. Tao chắc chắn mày không liều bằng tao. Hết, đã son, ok chưa? Nên bớt nói những chuyện đó đi. Nó mày có tính rủi ro không? Mày có tính lãi lỗ không? Tính điểm cái gì? Hòa vốn không? Không biết cái gì hết. Tao chỉ có một thứ thôi. Là tao thích cái đó và tao phải làm được cái đó. Bảo thế mày nói đi cảm xúc nhiều thế. Thì cái đó là cảm xúc thôi, còn có chừng làm chắc chắn gặp khó khăn. Thì cái khó khăn tao tính sau. Ví dụ tao không biết về tài chính, cái toán tao tìm người cái toán như sao tao biết cái toán được. Thì từ đó bắt đầu là em vẫn nhớ luôn từ 2011 và đến bây giờ thì em có rất nhiều cái và bạn ấy vẫn đang vị trí của bạn ấy. Không so sánh nhưng mà ý là tất cả những mẫu chuyện đó nó giúp cho mình có hiểu câu chuyện là
tất cả những gì xảy ra với mình xứng đáng xảy ra với mình. Ví dụ chẳng hạn em không biết nghiệp vụ kế toán, thì ông trời sẽ vả em chuyện em mất lỗ, và khi em lỗ thì em phải buộc phải học về kế toán. Đúng rồi, hoặc là mình tìm một người đáng tin cậy người ta lo vụ kế toán cho mình. Đúng rồi, đấy là câu chuyện, nên là em nghĩ là cuộc đời của mình nó tất cả những gì xảy ra với mình nó xứng đáng xảy ra với mình. Ngoài cái Bai Béo ra nha, Vâng, tức là Bai Béo là mission của Long rồi. vâng. Thế còn một cái gì đó mà Long muốn khuyên một câu thôi, khuyên Ừm. các bạn. Thì em là luôn luôn, có một cái câu của em hay nói, luôn luôn trong đời em luôn luôn nói đó là hãy chia sẻ trước khi chia buồn. Thì chia sẻ có nghĩa là người mỗi người sinh ra á, họ đều có giá trị nhất định, và cái việc họ nhận ra giá trị đó hay không, họ luôn luôn phải chia sẻ cái điều đó ra. Và tại vì khi chia buồn rồi á, thì không còn gì để chia sẻ nữa. Chia buồn là mình xác định mình lên đường rồi. Là muộn rồi, đúng Đúng không? rồi, vậy thì cái giá trị của một con người ấy là giá trị bạn để lại. Thì mọi người đều nghĩ là để lại hệ gen của mình. Nhưng mà anh có thể để ý là thực ra người ta gọi là cái từ gọi là từ, di truyền biểu sinh. Cái việc anh cố gắng như vậy á, trong cuộc đời của anh chính là anh đã để lại cái nét di truyền cho con cái của anh. Có nghĩa là cái bộ gen nó được lọc. Anh tập luyện thể thao thì anh để lại bộ gen tốt hơn. Anh học tập thì anh sẽ để bộ gen anh tốt hơn, để lại cho con anh tốt hơn. Thì cái đấy chính là cái sự để lại. Và vậy việc mà anh tập luyện thể thao, anh ăn uống hay là anh làm podcast này chính là chia sẻ. Thì đấy là một trong những cái, ngay cả cái việc anh làm kinh doanh thực ra đó là chia sẻ mà. Và anh chia sẻ một sản phẩm tốt cho khách hàng chia sẻ một phần lợi nhuận cho anh. Một phần lợi nhuận đây lại chia sẻ cho các bạn nhân sự, bản chất nó là chia sẻ, nó sharing. Nên là cái câu từ economic sharing là như vậy. Vậy em luôn luôn làm như thế. Nên là em có cái từ chốt trong đầu em luôn nói, đó chia sẻ trước cái chia buồn. Em ở đây cũng thực hiện theo cái triết lý đó của em. Là chia sẻ trước cái buồn, nên em muốn là tất cả mọi người đều hiểu được giá trị bản thân. Chúng ta sinh ra chúng ta có giá trị với ai? Chắc chắn là khi đẻ ra một cái khóc que một cái là mẹ mình đã muốn trở thành điều gì rồi. Hãy quay về hỏi mẹ mình là mẹ ơi, mẹ muốn con trở thành điều gì? Hãy cố gắng đặt kỳ vọng của họ. Rồi anh trai mình muốn trở thành vai trò một người em như thế nào? Thì tất cả mọi thứ đó mình sẽ cố gắng để phát triển. Và trong quá trình đó mình đào sâu và mình tìm kiếm vấn đề. Và từ đó mình sẽ có một câu chuyện rất hay. Và mỗi người sẽ là câu chuyện của họ. Và để lại câu chuyện đó. Và anh có để ý, không ai đến đời thứ tư không ai nhớ anh là ai. Nhưng mà câu chuyện của mình để lại thì nó nhớ mình là ai. Và đặc biệt hơn, nó xuất hiện, nó vẫn còn tồn tại ở đó. Social, tài khoản trên social. Ví dụ cái nét này, ví dụ chẳng hạn như là con anh, cháu anh, chắc anh, chít anh, nó vẫn có thể coi lại cái này. Một cái method nào đấy như ông Wim Hof chắc là vài đời sau người ta vẫn nhớ đến. Vẫn nhớ Wim Hof, và cuốn sách cũng là một cái thứ để lại. Vậy thì em luôn luôn là muốn để lại, nhưng mà không phải để lại cái thứ người ta gọi chỉ là tiền. Cái tiền nó chỉ là kết quả của hệ quả của tất cả vấn đề. Đúng rồi. Và cái tiền nó không thuộc về mình, nó Đúng thuộc rồi. về vũ trụ. Nó thuộc về mình anh ạ. Nó hoàn toàn không thuộc về mình. Mọi người đều nghĩ là đất đai, nhà cửa, tài sản là của mình, không phải. Nó thuộc về vũ trụ. Tất cả mọi thứ tạo nên nó đều từ vũ trụ này ra cả. Nguyên tắc của định luật bảo toàn khối lượng, bảo toàn năng lượng đều di chuyển hết. Và nó nằm ở đây. Vậy câu chuyện của mình để lại cái gì? Mình để lại một cái tư duy, một cái hệ tư tưởng, một cái sự phát triển. Ví dụ hệ tư tưởng sức khỏe rất tốt cho loài người, chứ không phải là xuất cho một ai cả. Và con cháu mình sau này kêu ồ đấy, ông nội của nó trông thế. Đấy thì mình hoàn toàn có tạo ra cái điều đó. Và anh cứ để ý đây, rất nhiều gia tộc trên thế giới họ đều để lại cái điều đó. Họ để lại cái tư tưởng. Ví dụ chẳng hạn ở Việt Nam mình may mắn có một Bác Hồ. Ông lead tư tưởng. Ông để tư tưởng cho cái việc là tấm gương học tập đạo đức Bác Hồ. Em là theo tư tưởng đấy. Học tập suốt đời, long life learning, nhưng mà trước khi học tập suốt đời đó là dưới đó là để làm gì? Sharing. Chia sẻ ở mọi cấp độ. Anh ép in thêm kiến thức thì anh sẽ có giá trị nhiều hơn về mặt hành động, kết quả tạo ra, và anh cho đi và cứ cho đi hết đi. Đấy, em là như vậy. Và chúng ta cứ cố gắng làm, không nói trước điều gì nhưng mà chúng ta cứ cố gắng làm, chia sẻ mọi giá trị. Ví dụ mình biết chữ A thì mình biết, người ta gọi là kỹ thuật Feynman technique. Khi người ta bảo là người thầy bắt đầu học là khi bắt đầu họ nói, họ bắt đầu chia sẻ, họ bắt đầu dạy. Thì Feynman technique là kỹ thuật đó. Gần đây rất hot cuốn sách đó. Thì cuốn sách là gì? Ok, ví dụ anh biết lớp 5 thì anh dạy cho đứa biết lớp 1. Luôn như thế. Và anh biết cái này thì anh dạy cho đứa kia. Nói chung là đừng nghĩ rằng mình không có giá trị, mình sinh ra luôn có giá trị. Đó, vậy thì việc của bạn là gì? Add thêm giá trị thôi. Đó, về cuộc sống là những thứ trải nghiệm đó, bạn add thêm thôi. Bạn đi Thái Lan thì bạn có kinh nghiệm Thái Lan chia sẻ cho những bạn chưa đi Thái Lan. Đúng rồi. Rất đơn giản, easy cho cái việc tiếp cận. Mà thời buổi này có cái social media thì cũng rất là dễ chia sẻ. Mà chia sẻ một cái gì đó tích cực. Đúng rồi. Làm sao người ta học được, người ta phát triển được bản thân. Vâng. Thế thì mình xin chốt lại cái chương trình podcast ngày hôm nay. Vâng. Rất cảm ơn Long đã dành thời gian cho các bạn. Và đây là một cái episode đầu tiên bắt đầu khởi nguồn về longevity nhé. Sắp tới là mình sẽ còn nhiều những cái đề tài nữa và phỏng vấn các chuyên gia khác nữa về các vấn đề chuyên môn. Hy vọng là một ngày nào đó Long sẽ lại quay lại với chương trình và lại chia sẻ thêm cái case mới. Tại vì em cũng có ý định là viết một cuốn sách về bai lão hóa. Và viết một cuốn sách về bai lão hóa với những chuyên gia đầu tiên. Bai aging hả? Bai aging. Đấy.
Thế thì, mình sẽ chờ là bao giờ xong cái cuốn sách đấy là podcast mời mới. làm cái podcast mới mời Long giới thiệu luôn. OK, Dạ. rồi cảm Dạ, ơn xin anh. cảm ơn các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem và đừng quên ấn like, subscribe.